Because it doesn't matter how much you learn from a business point of view, if you don't develop in yourself, it's completely wasted. So when you grow as a person, you grow as a business. Bởi vì nó sẽ không quan trọng cái việc là bạn đã kiểm soát làm chủ cái doanh nghiệp của mình bao nhiêu rồi. Nó rất quan trọng là cái cách mà bạn vận hành cái tâm trí tư duy của mình, chính bản thân mình. Khi bạn đã mở mang được chính bản thân mình, thì đó chính là cách bạn sẽ từ đó để đi lên và mở mang doanh nghiệp. And one thing I'll tell you, if you're ready to take action, I know I can help you change. I know I can bring the best out of you. I know I can. I believe with you. Thanks. Và để tôi nói với bạn một điều nhé, nếu như bạn đã sẵn sàng để hành động thì tôi cũng có thể sẵn sàng và nhìn thấy được điều đó. Chúng ta sẽ làm được. I believe in here, in my heart, I believe that every single person on this planet, ngay tại đây, ở chính vị trí trung tâm trái tim này, tôi tin rằng tất cả mọi người, bất kỳ một cá nhân nào trên hành tinh này, has an amazing opportunity in front of them, and they have an amazing skill set that they're just not tapping into. Họ có tất cả những cơ hội ngay ở phía trước mặt, họ có tất cả những cái kỹ năng mà họ chỉ cần mở bật nó ra. So I want to thank you from the bottom of my heart for being here, and I hope to see you when I come out to Vietnam. Và từ tận trái tim mình, tôi thật sự cảm ơn bạn cũng như tất cả mọi người học viên đã có mặt ngày hôm nay. Tôi rất hy vọng được gặp bạn và các bạn trong lớp vào với thời điểm mà tôi đến Việt Nam. And maybe I'll do my best to learn Vietnamese. Và có thể nữa, một khả năng là tôi sẽ làm hết sức có thể của mình để học tiếng Việt. Wow, really? But I'll try. That's all I can say. Yes. Tôi sẽ cố gắng. Come on. I'll do it. I'll try. I will take lessons. I will grow if you grow. So I'll make a commitment to you right now. Tôi sẽ học tiếng Việt, tôi sẽ phát triển nếu như bạn phát triển. Và ngay ngày hôm nay, tôi cam kết với bạn. If you promise me to be the best version of yourself at all times, nếu như bạn hứa rằng bạn sẽ luôn luôn làm phiên bản tốt nhất của chính mình. Promise? Thì tôi cũng sẽ như vậy. Hứa yes, chứ? Yes. Amazing. Amazing. I'm going to give you a massive round of applause. Come on, everyone, give a round of applause. Tuyệt vời quá các bạn ơi. Good job. Okay. Does anybody else want to share? Còn ai nữa không? Còn ai nữa trong lớp của chúng ta muốn chia sẻ không? If you do, just make yourself known. Give a wave. Nếu như bạn muốn chia sẻ, hãy giơ tay lên, hãy cho chúng tôi biết bạn đang muốn chia sẻ nào. And the team will unmute you. So some of you are going to be in for a big shock when I come to Vietnam, because I have a lot of energy. Tôi đảm bảo với các bạn nhé, các bạn sẽ thấy một last day rất tuyệt vời bởi vì tôi có rất nhiều năng lượng ở đây. Because energy wins every time. Yes. Bởi vì năng lượng chiến thắng trong mọi hoàn cảnh. Okay, does anybody else want to share? If you can just go through the pages and see if anybody wants to share, just raise your hand. Nào, xin mời các bạn tương tác, các bạn có câu hỏi, các bạn có chia sẻ gì không? Whoa, okay, whoa. I'm gonna have to stop there. There is Phạm Thanh Huyền, raise her hand. Some of you haven't even got your cameras on. Tôi cần phải dừng lại một chút ở đây. Bao nhiêu trong số các bạn không mở video của mình nhỉ? It's crazy. Come on. Put your cameras on. Let me see your beautiful faces. Ôi trời ơi, điên quá. Hãy mở camera của mình ra và cho tôi nhìn thấy những khuôn mặt xinh đẹp của các bạn. All right. Okay. So, hopefully you guys, we've got a hand up there. So if anyone wants to speak, just let me know. If anyone wants to share, let me know. Ở đây chúng ta có một cánh tay ở đây.
chị Phạm Thanh Huyền. Các bạn nhớ nhé, nếu các bạn muốn có câu hỏi hoặc bất kỳ muốn sự chia sẻ gì, hãy giơ cánh tay của mình lên. If you want to speak, you're going to have to go crazy. Wave your hands so people can see. Okay, so we've got something top left. Cơ thể của mình. Hãy cho chúng tôi biết. There we are. Đây rồi. Hello, can you hear me? Xin chào chị Huyền, chị có nghe thấy thầy không? Hello, có. Tôi muốn hỏi thầy một chút là tôi cũng đi học một số khóa học liên quan đến vấn đề trưởng thành cũng như thành công của mỗi người. Thế nhưng mà tôi rất muốn làm qua khóa học này, thầy làm thế nào để ấn nút cho tôi để tôi thành công hơn. Bây giờ tôi đang bắt đầu bước vào lĩnh vực kinh doanh bất động sản, nhưng mà tôi có ít vốn và tôi rất muốn thành công, thì thầy có thể chỉ cho tôi làm điều đấy được không? So I have a questions actually. I have been learning, I have taken some courses about growing and success. And I really believe, I hope through this course, you can help me kind of push the button and push me go forward so that I can grow even faster. Right now I'm into real estate business, but very small budget, small investment. So I really want your help with this. That is amazing. Thank you. Now, just so you know, in the UK, I am very successful in the property business. Những gì bạn chia sẻ thật là tuyệt vời, để đảm bảo cho bạn nhé. Tôi đã kinh doanh bất động sản ở Anh và rất thành công. And I managed to acquire real estate in the UK. And when I started, và khi ở Anh thì tôi đã có khả năng đạt được thành công. Và khi bắt đầu, when I started my real estate business, and I'm now a very successful landlord with many houses, I started with $4,000. Ngay tại thời điểm này thì tôi biết rất nhiều các doanh nghiệp và rất nhiều các chủ đất rất thành công, và khi lúc thời điểm đó thì tôi bắt đầu $4,000. So you can start with not that much money in real estate. I can show you. Vậy thì bạn có thể thành công khi mà cái vốn đầu tư của bạn thấp, và tôi sẽ chỉ cho các bạn điều đó. Now, with regards to pushing the button, that's on you because you have to take action. I can give you the tools. Và khi bạn đề cập đến việc nhấn nút thì thật sự nó sẽ là hành động xuất phát từ phía bạn. Tôi sẽ có thể là người cung cấp cho các bạn những công cụ. I can train you, I can guide you, but ultimately you have to be responsible for your own success. Tôi sẽ chịu trách nhiệm đào tạo. Tôi sẽ cung cấp cho các bạn các công cụ, nhưng bạn sẽ là người chịu trách nhiệm hoàn toàn về chính thành công của chính mình. But what I can do is I've actually got some of my students from the UK on this call. Và điều tôi có thể làm là tôi có một trong những học viên của mình trong cái buổi lớp học ngày hôm nay, học viên đến từ Anh. And if you would like, maybe later before we finish, I'll let them share with you how I've helped them. Và nếu như có thể thì cuối giờ của buổi học ngày hôm nay, chúng ta sẽ mời bạn ấy lên đây để chia sẻ với bạn cái cách mà tôi đã đào tạo bạn ấy như thế nào. Ok, xin cảm ơn thầy. That's great, thank you very much. No problem. Thank you for being here. Xin cảm ơn vì bạn đã có mặt ngày hôm nay. Okay, give her a hand, give her a hand, big round of applause. Một tràng pháo tay cho chị Phạm Thanh Huyền. All right, okay. Anybody else want to share anything? If you do, wave your hands, wave your hands. Got to wave your hands. You got to go crazy. Okay, we have top left, I think. If you scroll through the pages, please.
Em xin chào thầy, chào cả lớp. Thầy có thể hỏi em được không? Greetings, big greetings to you and to everyone in the class. Hello. Hello, xin chào. Can you give me some questions? Dạ. Anh muốn nhờ thầy hỏi câu hỏi đúng không ạ? Vâng, đúng ạ. Could you please ask me some question? Ask me anything. Me? Yes. Okay. What are you here for? Câu hỏi của tôi là bạn ở đây vì mục đích gì? Em muốn bổ sung thêm kiến thức về kinh doanh để em có thể mở rộng quy mô doanh nghiệp của mình ạ. I would like to learn to add, to have more knowledge so I can extend the scale of my business. What business do you have? Lĩnh vực anh đang làm việc kinh doanh là gì? Em kinh doanh ngành thực phẩm khô bún miến phở. I do business on dry noodles. On dry Noodles. Oh, awesome. Tuyệt vời. Dry noodles. Very nice. Okay, so how do you market your business? Vậy thì hiện tại bây giờ bạn đã quảng cáo sản phẩm của mình như thế nào? Em quảng cáo trên những trang cá nhân của mình thôi, chưa quảng cáo rộng trên các trang, chưa quảng cáo rộng. Right now, I market my product via my personal page. I Okay. did not do anything bigger than that. Right, that's where you're going wrong. Okay, so firstly, how do you position yourself? Vậy thì đầu tiên, bạn định vị bản thân của mình như thế nào? Em chưa được rõ cho lắm, nhưng mà sản phẩm của em thì em định vị ở tầng trung cấp. I'm not very clear yet, but my product, I would put it medium. Okay, fine, okay. Why not top? Vậy tại sao nó không phải là ở đỉnh cao? Nó không phải là ở tầng cao hơn? Tại vì sản phẩm của em nó là mặt hàng thiết yếu, nếu mà mình bán ở tầng cao hơn thì doanh số nó không được nhiều, cho nên ít người sẽ mua được, và cái khả năng của bản thân mình chưa thể tạo ra được cái sản phẩm cao cấp hơn. It's because my product, dry noodles, is considered as a necessity. So necessity, if I position it top, that means fewer people will be able to buy. So that means sales will be low, and also I'm not confident yet that I can do that. Right, okay. So it doesn't matter where you position yourself, wherever you do position yourself, be the best. So be the best middle top dry noodle. Does that make sense? Vậy thì để tôi nói điều này, nếu như nếu như bạn hiểu được cái điều này có đúng không? Có nghĩa là nó không, cái việc định vị bản thân hay sản phẩm của bạn, nó sẽ giống như việc là bạn cần phải biết rằng cái sản phẩm của bạn đang sản xuất nó phải là sản phẩm tốt nhất. Bạn có hiểu ý tôi không? And why are you not confident? Why no confidence? Vậy tại sao bạn lại nói rằng bạn chưa đủ tự tin để có thể mở rộng hoặc là phát triển ở mức cao nhất? Không biết. I don't know. Okay, so if you did know, what would you say? Thế nếu như bạn biết thì điều đó sẽ là gì? Do you believe you're the best? Do you believe you are the best? Bạn có tin rằng bản thân mình đang là phiên bản tốt nhất? Yes. Do you believe you deliver a good product? Bạn có tin rằng bạn đang cung cấp những sản phẩm tốt? Yes. I don't believe you. Thế thì tôi không tin bạn. I'm confused. Tôi hơi hoang mang. I believe I deliver the best training in the world. Bản Can you thân tôi believe that?
Bản thân tôi tin tưởng rằng tôi tổ chức các lớp khóa đào tạo tốt nhất trên thế giới. Bạn có tin không? Tin. I believe. Okay. So if you can see that from me, when I ask you, are you the best? And you say, yes. You Vậy need to thì say, khi bạn I am the best. thì bạn You thấy need to không? have energy. Thì bạn thấy không? Khi bạn hỏi tôi có phải là phiên bản tốt nhất của tôi không? Thì tôi nói có với rất nhiều năng lượng. Còn khi tôi hỏi bạn, bạn có phải là phiên bản tốt nhất không? Thì bạn nói có. Because if you believe you're the best and you're prepared to shout about it from the hills, Bởi vì khi bạn tin rằng bạn đang là phiên bản tốt nhất và bạn đã sẵn sàng chia sẻ với thế giới điều đó, your customers will also believe it. thì khách hàng của bạn cũng sẽ tin điều đó. And then your sales will go boom. Thì lúc đó doanh số của bạn sẽ lên vượt tốc luôn. Because what you must understand is the customer will buy in to you. Bởi vì điều bạn cần phải hiểu đó là khách hàng mua cái sản phẩm từ bạn. So when a customer makes a buying decision, if they decide to buy or not to buy, one of the factors is how are you as a person? Bởi vì khách hàng, tâm lý của họ khi họ đã đưa ra quyết định là mua hay không mua, thì họ sẽ đánh giá cái con người của bạn là ai. Because you are the brand. Bởi vì bạn chính là. So your brand has to scream about what you do and about why the customer should choose you over somebody else's dry noodles. Bởi vì bạn chính là nhãn hiệu của sản phẩm của bạn. Ở ngoài kia tại sao lý do khách hàng của bạn họ lại gào lên, họ lại chạy đến sản phẩm của bạn thay vì các sản phẩm khác, thì đó chính là lý do cái nhãn hiệu và chính là bạn. Does that make sense? Bạn có hiểu không nhỉ? Khi những điều tôi chia sẻ. Awesome, awesome, awesome. Tuyệt vời. Awesome, thank you. Tuyệt vời, tôi rất thích cái nụ cười của bạn. All right, give him a hand. Come on, give him a hand. Một tràng pháo tay. Come on, let's keep this energy up. Let's keep this energy up. All right. Chúng ta hãy luôn luôn giữ cái năng lượng của chúng ta đỉnh cao như thế này. Anybody else want to share anything? If you do, crazy, wave your hands. Nào, còn ai trong số các bạn nữa không? Hãy điên khùng một chút và giơ cánh tay của mình lên, lắc lư người. Hãy cho tôi biết. Okay, we're going to come to you if you've got your hand waved. I'll do one more, and then I'm going to move on. I have seen Trung Vũ on the Zoom, the chat group. Okay, well, if somebody can unmute yourself, we'll try and find you. Có anh Trung Vũ ở trong nhóm chat. If one of the admin can find and unmute them, that'd be great. Hello. Hey, hello. Yes. I'm very happy and lucky to meet the teacher and friends this evening today. Thank you. Tôi rất vui vẻ, tôi rất hạnh phúc vì được gặp thầy và tất cả các bạn ngày hôm nay. Wishing everyone good health and happy. I would like to share in Vietnamese because we have a good English translator. Thank you. Okay, it's a very bad line. I think your sound is very echoey. Tôi nghĩ rằng cái âm thanh nó đang hơi bị, nó có nhiều echo quá, nó bị vang. Như anh Trung vừa chia sẻ thì anh chúc thầy có một sức khỏe và một năng lượng mới. Và anh sẽ chia sẻ cái phần của mình bằng tiếng Việt. Và bạn phiên dịch sẽ dịch sang tiếng Anh cho anh. Okay, do you have a question? Chào các bạn. Sorry, mình có hai cái Zoom chắc là nó sẽ ổn. Chào các bạn thầy giáo. Thì thực ra thì mình là Vũ Văn Trung. Mình năm nay cũng là 47 tuổi. Thì hiện nay mình đang làm
cho công ty của Pepsi, thì mình cũng làm được trong cái ngành thực phẩm thì đến nay cũng được tổng cái thời gian đi làm thì đến nay cũng được 20 năm rồi. Và hiện thì mình cũng có cách đây 3 năm thì mình cũng có mở một cái doanh nghiệp riêng của mình, nó liên quan đến cơ khí bảo trì và xây dựng tự động hóa doanh nghiệp. Thì cái doanh nghiệp của mình cũng là cái doanh nghiệp nhỏ, vì là mình cũng vừa đi làm cho doanh nghiệp FDI và song hành thì mình cũng làm cái doanh nghiệp riêng của mình, và cũng rất may biết đến cái lớp này để mình có thể từng bước để mình học hỏi được thêm cái kiến thức. Và đặc biệt có thầy giáo hôm nay thì mình cũng nghe, mình vào muộn, xin lỗi mình vào muộn, nhưng mình nghe thấy thầy giáo chia sẻ và tạo động lực rất là tốt. Vì là hiện nay đến mình cũng đã mở công ty được mấy năm rồi, nhưng mà cái động lực, cái mà mình bước hẳn ra cái vòng tròn an toàn ấy, thì mình vẫn chưa có bước, và mình vẫn cứ làm một nửa trong nửa ngoài. Thì qua cái buổi chia sẻ này thì mình cũng muốn định vị lại mình và tạo động lực và phát huy được hết cái khả năng của mình để mình có thể mình bước ra chính thức để mình làm riêng cho mình nó tốt hơn. Để qua đây thì mình cũng đã 50-50, nhưng mà vừa rồi thì mình cũng đã viết đơn để mình xin nghỉ, đợt tới thì mình chuyển ra mình làm cái mảng riêng của mình hơn cho nó đỡ vất vả. Vì hiện nay mình làm cả trong và ngoài thì cũng đang rất vất vả. Để ban đầu nghĩ ra là mình chuyển ra mà làm riêng thì mình vẫn sợ, mà mình gói gọn trong cái vòng tròn an toàn mà hiện mình đang có, và mình cũng chưa khám phá được hết cái khả năng, cũng như là mình cũng chưa có dũng cảm để mình vượt qua. Nhưng mà vừa rồi thì mình cũng đã viết đơn để mình có thể trong cái tháng 6, tháng 7 này mình có thể xin nghỉ được để mình làm riêng. Và rất may cái lớp này cũng là một cái lớp mà mình tham dự để mình khám phá được bản thân và tạo được cái động lực tốt hơn để mình dám đương đầu với những khó khăn trong trước mắt cũng như là tương lai sau này để mà xây dựng cái doanh nghiệp của mình nó thành công hơn. Thì đó là cái chia sẻ của mình, thì cũng rất mong là thầy giáo có được cái chia sẻ cũng như cái định hướng và cái cách mà làm thế nào để con người ta khi mà bước ra khỏi cái vòng tròn an toàn ấy thì mình có nhiều cái năng lượng, có nhiều thêm cái sức bật để mình xây dựng cái doanh nghiệp của mình. Okay, let my translator catch up so we can you're speaking a lot. Let me catch up. So hello, my name is Trung Vũ and I am 47 years old. Hello. I've been working for 47 years old and I have been working for Pepsi company. It's kind of food industry for 20 years now. And 3 years ago, I decided to start and open my business in mechanical maintenance automation. So awesome. I came a little late into this Zoom class, but once I am in, I feel so lucky because I can see that you have a very good way of motivating, inspire the participants. I would like to learn more knowledge and also about personal development and motivation. Sorry, I cannot hear anything. Okay, that's great. We can. And I would like to get, right now I'm working 1 foot in and 1 foot out, doing 2 jobs at the same time. I would like to get, with today's class, I would like to step out of this, my comfort zone, to see what the potential out there, what is the system, what is the tools, what is the energy and the power that I have to build my own business. Because I already took some action that I wrote the letter of resignation, and I would like to stand and be focused on my business. So I was very scared before, but right now I feel like it's time to take brave action to see my potential. Thank you. Okay, so the fact that you've started your own business, wow, that's amazing. Okay, now it's about to get exciting. Xin cảm ơn sự chia sẻ của bạn. Lớp học của chúng ta đang bắt đầu có những cái điều rất là thú vị và bạn đã
chia sẻ rằng bạn đã viết đơn và chuẩn bị cho cái lĩnh vực kinh doanh của mình. And how many of you realize that you only grow when you get uncomfortable? How many of you realize that? If you do, give me a big hands up in the air. Trong số các bạn cảm thấy rằng mình chỉ có thể phát triển tăng trưởng khi bạn cảm thấy thật sự thoải Very mái. good, very good. So if you're ready to get uncomfortable, I can make you uncomfortable, because I know in business, you're never going to grow in your comfort zone. Nếu như các bạn cảm thấy đang không thoải mái thì tôi sẽ làm cho các bạn cảm thấy không thoải mái hơn nữa. Bởi vì các bạn cần phải hiểu rằng trong kinh doanh chúng ta không thể phát triển trong vùng an toàn của mình. Okay, and I also know that business is a system. It's a proven system that you can follow. Và tôi cũng hiểu rằng kinh doanh đó là một hệ thống được chứng minh trong quá trình để bạn có thể đi theo. And when you follow a proven system, it gives you the confidence to go in and do that business to the best of your ability. Và khi bạn được trang bị những cái hệ thống mà đã được kiểm chứng thì bạn sẽ rất tự tin để có thể đi theo và phát triển theo trên con đường của chính mình. Very good. Okay, so thank you for being here. I think we've lost him, but thank you for being here. And give him a round of applause. Xin cảm ơn tất cả các bạn. Hình như anh ấy không còn ở đây nữa hay sao ấy, nhưng mà cảm ơn tất cả các bạn vì đã có mặt ngày hôm nay và chia sẻ. Okay, very good, very good. Right, what I want to talk about, the whole purpose of the breakout room was to discuss position. Cái mục đích khi chúng ta đi vào những cái phòng Zoom nhỏ hơn đó chính là khi chúng ta tìm hiểu về định vị, về vị trí. And I shared with you how I position myself by becoming an author. Và tôi đã chia sẻ với bạn cái cách mà tôi định vị trí bản thân của mình, đó là cách tôi trở thành một tác giả. So I became an author, which positioned me in the industry. I also have other things that position me well in the industry. Would you like to see what they are? Vậy thì như các bạn có thể thấy là tôi đã định vị bản thân mình, vị trí của tôi đó chính là một tác giả trong cái ngành của mình. Vậy còn cả những cái yếu tố khác nữa. Vậy các bạn có muốn biết những yếu tố đấy là gì không? Okay, great. So the other thing is I have a YouTube channel. So I create videos about my success and about my students. Và một trong những yếu tố khác đó chính là tôi có một kênh YouTube. Ở đó tôi chia sẻ những video về bản thân tôi và cũng như về học viên của tôi. So video marketing is very, very, very powerful. Video marketing là hình thức marketing bằng video cực kỳ mạnh mẽ. Very powerful. And if you don't know how to do it, or if you don't have the confidence to do it, then you must learn. Và nếu như bạn chưa thể làm hoặc không có tự tin để làm marketing bằng video thì đây chính là lúc bạn bắt đầu phải học. Would you like me to share an example of how you could do that? Các bạn có muốn tôi chia sẻ một cái ví dụ về cách bạn có thể làm không? If you do, put your hand in the air. Nào, nếu bạn muốn hãy giơ cánh tay của mình lên. Very good. Okay. So, if you all got a phone, has everyone got a phone? Tất cả các bạn đều có điện thoại đúng không nào? Yeah? Okay. So everyone, get out your phone. Get your phone. I want to see your phone. Nào các bạn hãy Put đưa your cái điện phone thoại up. của mình ra, giơ cái điện thoại lên trước màn hình. Tất cả chúng ta đều có điện thoại đúng không nào? Hãy giơ điện thoại của mình lên. Okay, you said you wanted to get uncomfortable, so I'm going to make you uncomfortable. How many of you are ready to do this? Nào, bởi vì các bạn muốn trở nên không an toàn, chạy ra khỏi vùng an toàn, vậy thì tôi sẽ làm cho các bạn cảm thấy không thoải mái ở đây. Bao nhiêu các bạn đã sẵn sàng cho việc này? All right, let's do it. Nào, Open chúng ta up cùng làm nữa. camera. I'm going to give you 2 minutes. Open up the camera. Tôi sẽ cho các bạn 2 phút. Hãy mở camera trên điện thoại của mình.
And I want you to select a video. So go ahead and select a video because I want you to do a video right now about your business. Và ngay bây giờ tôi sẽ muốn các bạn phải làm cái video về doanh nghiệp của mình. And if you haven't got a business, that's fine. Do it about yourself. So let me give you an example. I'll do an example and you can watch. Nếu như mà bạn chưa có doanh nghiệp của mình thì bạn có thể làm một cái video về chính bản thân mình, giới thiệu về bản thân. Tôi sẽ cho các bạn một ví dụ ngay bây giờ. How we done? Okay, so watch this. I'm going to do a video right now, and that positions me as an authority. Các bạn hãy để ý trên màn hình và chú ý về tôi nhé. Tôi sẽ làm một cái video để giới thiệu định vị bản thân tôi với tư cách là một tác giả. Watch. Hey, my name is Alistair Cunningham, and I'm here, and I'm filming a live virtual event, and I'm streaming it here to Vietnam, and I'm teaching them all about business and how they can move forward. So if you want to learn about business, you need to come and you need to follow me on social media, and you need to make sure you're paying attention to what I do. Because if you're not, you're missing out. That video was 28 seconds long. 28 seconds. Các bạn có thể thấy không, tôi vừa làm một cái video để giới thiệu về tôi, về cái việc mà tôi đang quay video và đang giới thiệu về cái khóa học ở Việt Nam. Và nếu như các bạn muốn thì các bạn có thể theo dõi kênh của tôi, và nó chỉ mất 28 giây. And every single one of you can do that video. So what I want you to do, I'm going to give you 3 minutes. 3 minutes. And I want you to film a video. Và các bạn thấy đây, ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng làm một bài tập. Tôi sẽ cho tất cả các bạn mỗi người 3 phút. Các bạn nhớ nhé, tất cả chúng ta đều có thể tạo ra một cái video. And I want you to be absolutely outrageous in that video. Tôi muốn các bạn thật sự phải điên cuồng trong cái video này. I want you to be talking about how amazing you and your business is. Tôi muốn các bạn trong video hãy giới thiệu về bản thân mình, một con người tuyệt vời, về một doanh nghiệp của mình, một doanh nghiệp tuyệt vời như thế nào. Whatever you do, I want you, for that video, I want you to believe that it is the absolute best product, best service on the market. Mặc dù bạn làm bất kỳ một sản phẩm nào, hay giới thiệu hay bán một sản phẩm dịch vụ nào, tôi muốn các bạn tin rằng bạn đang bán sản phẩm hoặc dịch vụ tốt nhất trên thị trường. So my friend with the dry noodles, I want you to do a video about how your dry noodles are the tastiest, the nicest, the most affordable dry noodles that is available in Vietnam today. Và các bạn nhớ không, anh Cơ đã chia sẻ cho chúng ta về doanh nghiệp về sản xuất đồ thực phẩm khô, bún miến khô. Vậy thì bạn ơi, ngay tại bây giờ hãy giới thiệu với tất cả chúng ta trên thị trường, bạn đang sản xuất những cái sản phẩm bún khô ngon nhất trên thị trường, chất lượng tốt nhất trên thị trường. Because you've got to believe that yours is the best. And if you do a video about your product or service, bạn phải tin rằng mình đang sản xuất, mình đang cung cấp những sản phẩm và dịch vụ tốt nhất trên thị trường. Và khi bạn làm một cái video về điều đó, then people will start to follow you. And they will automatically assume that you know what you're talking about. Mọi người sẽ tự động đi theo bạn. Và họ sẽ nhìn video và tự động đi theo dõi. And therefore it positions you as an authority. Và điều đó sẽ định vị bạn là một người có quyền lực. And when people see you as an authority, they will automatically. Và khi họ nhìn nhận bạn là một cá nhân có quyền lực, có năng lực này, they will know you. Thì họ sẽ tự động biết đến bạn. They will know you. They will like you. Họ sẽ thích bạn. And most importantly, và quan trọng hơn, they will trust you and your brand. Họ sẽ tin tưởng bạn và tin tưởng nhãn hiệu của bạn. Video marketing is the key to your success.
Marketing bằng video đó chính là chìa khóa cho thành công. How many of you agree with me? Bao nhiêu trong số các bạn đồng ý với tôi điều này? And how many of you are ready to do a video? Và bao nhiêu trong số các bạn đã sẵn sàng để tạo ra một video cho mình? How many of you want to leave? Và bao nhiêu trong số các bạn muốn sống? No, because that's what quitters do. Trời ơi, không phải đâu. Đó là những gì mà người thất bại muốn làm. So I'm going to give you 3 minutes. Tôi And cho I bạn want 3 phút you to practice. để các bạn có thể thực hành. All right, 3 minutes and go. 3 phút bắt đầu. Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại. Hy vọng là các bạn đã có những giây phút vui vẻ. Did you find that useful? Các bạn đã quay được những cái thước phim rất là đẹp của mình chưa? Okay, so the more you do it, the better you will get. Okay? Bạn càng thực hành, càng làm nó nhiều thì chất lượng nó sẽ càng ngày càng tốt hơn. And if I go back 5 or 6 years to when I first started doing videos, they were terrible. Và ngay từ thời điểm này, khi tôi nhớ lại 5-6 năm về trước khi tôi quay những thước phim đầu tiên, trời ơi, nó thật là kinh khủng. So I encourage you, just do it. Just do it. Keep going. Vì vậy tôi khuyến khích các bạn là cứ quay phim đi, cứ làm những cái video này đi. Okay, so was that useful? If it was, give me a big thumbs up. Hãy cho tôi những ngón tay cái của các bạn lên. Nếu như bạn cảm thấy nó rất là hữu hiệu. Okay, so we know to position yourself effectively, you've got to become an authority figure. Vậy thì như tôi đã chia sẻ, để có thể định vị được cái bản thân cá nhân của mình thì bạn có thể là trở thành một tác giả. But let me show you some of the other things that we do in order to position myself as an authority figure within my industry. Tôi sẽ chia sẻ với các bạn một điều nữa là một cái cách mà tôi có thể định vị bản thân của mình trong cái ngành của tôi. Okay, so we have the books, okay? So authority is author. We have the books which create me as an authority figure. We have the YouTube channel. We also do lots of social posting. Vậy là các bạn có thể thấy là tôi có những quyển sách để định vị tôi là một tác giả và có những kênh YouTube. Và ngoài ra nó còn là những cái bài post trên các mạng xã hội. And what I mean by that is whenever we post, we're always posting useful information. Và khi tôi đề cập đến việc các cái post này thì nó chính là những cái bài viết mà hữu hiệu, hữu ích. And that information is always going to be about you, your business, or your product. Và tất cả những cái bài viết này, thông tin của nó phải về bạn, về doanh nghiệp của bạn và về sản phẩm của bạn. And now I have a marketing team and we post 3 times a day. Bây giờ tôi có một đội nhóm marketing và tôi post 3 lần một ngày. Useful information, useful content 3 times a day. Tôi đưa lên những nội dung hữu ích, những thông tin có ích 3 lần một ngày. And let me give you an example of what you can post that keeps it relevant to your customer. Vậy thì tôi sẽ xin gợi ý với các bạn những cái gì bạn có thể post trên các cái mạng này mà nó liên quan đến những thông tin của bạn. So number 1, you could do a post at 10 a.m. in the morning, and that could be about post đầu tiên lúc 10 giờ sáng. That could be a post where you take a photograph of a new product and you tell them about a new product you have available. Và 10 giờ sáng bạn có thể đưa lên một cái bài post, bài viết của mình khi bạn chụp hình một sản phẩm của mình và giới thiệu về sản phẩm đó.
And you want to make that post very informative. Và bạn cần phải tạo ra cái bài post đấy có rất đầy đủ, rất nhiều thông tin. Very informative, very information based. Do not sell. Không bán hàng ở đây. No sale. Không có hành động bán hàng ở đây. Information only. Chỉ cung cấp thông tin đơn thuần. 10 a.m. 10 Then giờ you sáng. can do one at 2 p.m. Và một bài post nữa là lúc 2 giờ chiều. This could be about a client experience. Nó có thể là về trải nghiệm của khách hàng. So talk about a success or one of your clients and how they've benefited from your product. Hãy nói về thành công của doanh nghiệp của bạn, hoặc là một vị khách hàng nào đó chia sẻ về cái trải nghiệm của họ khi họ sử dụng sản phẩm của bạn. And then you could do a 7 p.m. and this could be, again, it could be information in a video. Và một bài post thứ ba lúc 7 giờ tối là có thể dựa trên thông tin và là một bài video. So it could be a short video of you giving information about your business, about your product, or about your service. So let me give you an example of how I do this. Nó có thể là một video ngắn để giới thiệu về sản phẩm, về dịch vụ, về bản thân bạn hay về doanh nghiệp của bạn. Bây giờ tôi sẽ đưa ra một ví dụ về cách mà tôi làm. In the morning, we always do a post, and the post is always about information. So it's about in the UK property market. Và với tôi khi tôi làm lúc 10 giờ sáng, đó là về thông tin. Đây là một bài post trên mạng mà về thông tin. Ở Anh, we would talk about a specific property strategy. Thì tôi sẽ nói về một chiến lược kinh doanh bất động sản. We would give the information on how to purchase a house. Tôi sẽ đưa ra thông tin làm thế nào để mua một ngôi nhà. For the best possible price. Ở một cái mức giá tốt nhất. So that's example number 1. Example number 2 at 2 p.m. Đấy là ví dụ thứ nhất. Còn ví dụ thứ hai về cái bài post lúc 2 giờ chiều. That could be me sharing a success story of one of my students. Đó là khi tôi chia sẻ về một thành công của một học viên của tôi. For instance, one of my students last week, her name is Becky. Ví dụ như tuần trước một học viên của tôi tên là Becky. She made $8,500. Cô ấy tạo ra 8.500 đô. Using my systems. Khi áp dụng ứng dụng cái hệ thống của tôi. So when I do a social media post sharing that helps Becky, but it also helps me. Và khi tôi tạo ra một cái video giới thiệu về học viên của tôi thì nó không chỉ tốt cho học viên của tôi mà nó còn có lợi cho cả doanh nghiệp của tôi nữa. And then the 7 p.m. post, that can be a video and that can be me doing information or just helping other people. Và lúc 7 giờ tối là cái post thứ ba, là một cái video ngắn về tôi giới thiệu một thông tin hoặc về tôi giới thiệu hoặc đang giúp đỡ một người khác. And what I'll tell you is the more you post, the more authority you will gain. Và tôi có thể muốn nói với bạn một điều, các bạn càng đưa ra những cái bài post chất lượng thì các bạn càng có được thẩm quyền, có được cái năng lực này. Because the more times you post, the more people will see what you offer. Bởi vì các bạn càng đưa ra nhiều cái bài post thì càng có nhiều người tiếp cận đến nó và càng có nhiều người có thể hưởng những cái dịch vụ và sản phẩm của bạn. And then what will happen is people will start to know you, then they'll like you, then they'll trust you, and then most importantly, they will buy from you. Và thế là các bạn tự động tạo ra một cái vòng tròn. Đầu tiên là họ biết đến bạn, sau đó bạn thích bạn
Và quan trọng hơn là họ tin tưởng, và cuối cùng cực kỳ quan trọng đó là họ sẽ mua các sản phẩm của bạn. Because by positioning yourself effectively, all you want to do is focus on know, like, and trust. Bởi vì khi bạn có khả năng định vị vị trí bản thân tốt một cách hiệu quả thì họ sẽ biết, thích và tin. And the more people that know you, the more people that like you, the more people that trust you, guess càng nhiều what? người biết đến bạn, càng nhiều người thích bạn, càng nhiều người tin tưởng ở bạn, thì các bạn hiểu không? The more dollars you're going to make. Sẽ càng có nhiều đô la hơn, That. và sẽ càng có nhiều tiền được tạo ra hơn ở đây. So what you need to do is you need to position yourself in your industry so that everybody knows who you are, they like you, they trust you, and they want to spend their money with you. Vì vậy bạn cần phải định vị bản thân, định thị doanh nghiệp của mình trong cái ngành của mình một cách hiệu quả để mọi người biết đến bạn, thích bạn, tin tưởng bạn, và họ sẵn sàng chi tiền để mua sản phẩm của bạn. Is everybody following okay? Các bạn có đang theo dõi không? Đang ở đây cùng với tôi không? Give me a thumbs up. Nào, hãy cùng giơ ngón tay thành công của mình lên. Awesome. All right. Okay. So again, with the position, we've got the authority, we've got YouTube, and we've got social media posting. Vậy thì như vậy là chúng ta đã đi qua điểm thứ nhất, đó chính là việc cắt giảm này. Việc thứ hai đó chính là kênh YouTube, và thứ ba đó là các bài post trên mạng xã hội. And the next thing, the academy gesture at the bottom there. The next thing, và điều tiếp theo là we need to do is we need to create raving reviews. Và điều tiếp theo là chúng ta phải tạo ra những cái bài feedback. When you create raving reviews, that is social. Khi bạn tạo ra những cái bài đánh giá, it is social proof that you are and you deliver what you say you're going to deliver. Khi bạn tạo ra những cái bài đánh giá mà thật sự là đam mê, thật sự là tích cực, thì bạn sẽ tạo ra được một cái hiệu ứng tiếp theo đối với cả những cái người tiếp theo muốn đến với bạn. You've seen that I've become an author, 2 books, I've become an author. I'll show you my YouTube channel now. Let me show you my YouTube channel. We'll do a quick screen share and I'll show you what we do on YouTube, and you can perhaps go and watch some of the videos. Bằng chứng là tôi đã giới thiệu với các bạn về 2 quyển sách. Bây giờ tôi sẽ chia sẻ một cái kênh YouTube ở ngay trên màn hình, các bạn có thể thấy. And take ideas of how you can make that into your business. So if you look at my YouTube channel, you'll see some of them I've got quite high viewings. Các bạn có thể thấy không? Đây là một vài những cái video của tôi, và rất nhiều các video có rất nhiều view. If you scroll down, rất cao. No, go back up, please. Michelle, go back up. Okay, so, okay, there you are there, right at the very top. On the top left, you'll see one of the videos got 28,000 views. Các bạn có thể thấy là cái video bên trái ở màn hình bên trên cùng là có 28.000 người xem. And that whole video was about me helping one of my students make 3,000 UK pounds in one day. Và ở trong cái video này là tôi đã giúp đỡ một học viên của mình tạo ra 3.000 đô la trong một ngày, 3.000 bảng Anh trong một ngày. So all of these videos, all they do is create more and more authority. Tất cả những cái video này sẽ giúp các bạn tạo ra cái nguồn lực, cái khả năng, cái thẩm quyền, cái năng lực thẩm quyền. Okay. And then what we're going to do is I'm going to show you the reviews, because one of the things I want you to do is create raving reviews, 5-star reviews. Và một trong những điều nữa đó là tạo ra những cái bài đánh giá 5 sao, những cái bài đánh giá mà tích cực. And this is the review page from Trustpilot from my company, and you can see we have 101 5-star reviews. Các bạn có thể thấy đây là một cái trang gọi là Trustpilot, và tôi có 102 đánh giá. And if you scroll down, Michelle, you can see. Và khi bạn kéo xuống, these are real people
these are real people that have come to my training and they have changed their lives because of it. So what a brilliant weekend. Stacking the Sales was my first event with elite entrepreneurs and it will not be my last. Đây là một trong những Alistair provides high energy and explains sales in a certain way that helped me get my head around it. các bạn có thể thấy ở đây là một trong những đánh giá của học viên của tôi. Họ đã đến khóa học và họ đạt được rất nhiều thành công. Keep going, find some more. Okay, go all the way down the bottom. Nice. Okay, this is Becky. Becky was the lady I spoke about who last week made £8,500. The training. Sorry. Yes, và đây là một học viên khác, Becky là cái người mà tôi vừa nói với các bạn. Bạn ấy đã kiếm được $8.500 đấy. The training and the learning environment is amazing. So much knowledge in such a short space of time. Thank you, okay? So as you can see, I'm creating raving reviews. Các bạn có thể thấy rằng là tôi tạo ra những cái đánh giá cực kỳ tích cực, mang đầy nhiệt huyết và đam mê. And the raving reviews are social proof. That's other people talking about what I do. Again. Và những bài đánh giá này đó chính là những bằng chứng sống ở trên mạng xã hội. Mà nhờ đó mà nó sẽ tạo ra một cái kết nối với cả những người khác. Và họ tin tưởng vào những cái điều mà tôi đã làm. Họ đánh giá những cái điều thực sự tôi đã làm. Again, it all leads back to making me an authority. So my question to you. Và tất cả những cái điều đó đều quay trở lại với điểm đầu tiên, đó là tạo ra một năng lực thẩm quyền. Và câu hỏi của tôi đối với bạn là what can you do in your industry to copy what I've done? Bạn có thể làm gì trong doanh nghiệp của mình, ở trong ngành của bạn? Nếu như bạn có thể because if you position yourself làm as giống như những gì tôi đã làm. People with a YouTube channel using social media posting and gaining social proofs, people will start to know you, like you, and trust you, and as a result, buy from you. Vậy là khi mà họ đi theo cái kênh YouTube của bạn, họ đi theo những cái bài post trên mạng xã hội và họ nhìn theo những cái bài đánh giá, thì một cách tự động họ sẽ biết đến bạn, thích bạn và tìm bạn. And let me tell you something, marketing. Hãy để cho tôi nói với bạn một điều nữa về marketing. Leads to your position. Marketing đưa đến định vị của bạn. Is directly related to how much money you have. Thì nó có mối quan hệ trực tiếp đến những cái bao nhiêu tiền, cái việc bạn có bao nhiêu tiền. Emphasize that. Để tôi làm rõ hơn. The more you market yourself, the better your position will become, and the bigger your bank account will become. It is that simple. Việc này có đơn giản không nhỉ? Bạn càng làm công việc marketing của mình tốt, thì bạn định vị trí của mình càng tốt, thì cái tài khoản ngân hàng của bạn nó càng to, càng lớn lên. Có đơn giản không? So how many of you want to create a marketing machine that works while you sleep? Vậy thì bao nhiêu trong số các bạn đã sẵn sàng đầu tư cho cái bộ máy marketing mà nó làm việc cho các bạn khi bạn đang ngủ? Okay, thank you. Marketing is essential. Make sure you follow it. Now, later on in the year, I'm going to be coming out to Vietnam and I'd love to help you with your marketing of your business. Các bạn hãy nhớ nhé, marketing là chìa khóa đến với thành công. Và khi tôi đến Việt Nam vào thời gian tới, tôi rất muốn để có thể hỗ trợ các bạn, giúp các bạn về công cụ marketing này. But the marketing is only one part of the 5 pillars of business. Và marketing là một phần, là một trụ cột trong 5 trụ cột rất quan trọng đối với kinh doanh. If you haven't got a product, nếu như bạn chưa có một sản phẩm nào hoặc chưa có một dịch vụ nào, if you haven't got a product or a service, then you're not going to make any money. Vậy thì bạn sẽ không thể tạo ra tiền.
So what I need to talk to you and work with you to understand is how you create a product or a service that your customers are prepared to pay you for. Vậy thì điều tôi đang nói ở đây và muốn thảo luận cùng với các bạn đó chính là tạo ra những sản phẩm và dịch vụ mà khách hàng sẵn sàng trả tiền cho nó. And in my real estate business in the UK, I have a product for every budget. Và ở cái việc kinh doanh bất động sản của tôi ở Anh thì tôi có dịch vụ cho bất kỳ một mức tiền nào. So I have an entry level. Ở mức ban đầu. And that's $24.99. Thì các bạn chỉ cần phải trả 24 đô 99 cent. Next level is $1,000. Mức độ tiếp theo đó là 1.000 đô. Next level is $3,000 to $5,000. Và ở mức tiếp theo đó là 3.000 đến 5.000 đô. And next is $10,000 and above. Và mức độ tiếp theo đó là 10.000 đô hoặc là trên 10.000 đô. And the reality is most people will buy this, this or this. Và thực tế là hầu hết mọi người đều mua ở mức số 1, số 2 và số 3. And what I want to do is I want to show you that when you market your business properly, và điều tôi muốn chỉ rõ với các bạn đó là khi bạn thực hành và tiến hành marketing một cách hiệu quả, and you position yourself properly, bạn định vị trí bản thân một cách hợp lý, đúng đắn. People know you, they like you, they trust you. They then interact with your business. Thì họ sẽ biết đến bạn, thích bạn và tin bạn, và họ sẽ bắt đầu tương tác với doanh nghiệp của bạn. I want to show you my entry level product. Would that be useful? If it is, raise your hand. Vậy thì ngay bây giờ tôi sẽ chỉ cho các bạn cái sản phẩm đầu tiên của tôi ở cái mức ngân sách 24 đô 99. Các bạn có thích không? Các bạn muốn xem không? Now, my entry level product is a subscription service. Ở mức 24,99 đô. Đó là phí đăng ký. And that's $24.99 a month. So I'm going to show you something now. I'm going to show you a database of people that are interested in my business, and I'm going to show you two things from that. Ngay bây giờ tôi sẽ chỉ cho các bạn thấy một cái dữ liệu, và tôi sẽ muốn nói đến hai điều từ cái dữ liệu này. How many of you would like to be able to create a database of ready to buy customers for your business? Bao nhiêu trong số các bạn muốn tạo ra một danh sách những khách hàng sẵn sàng mua sản phẩm của mình? I'm talking about customers that know you, they like you, they trust you, and they're ready to give you their money. How many of you would like that? Các bạn có muốn nghe về điều này không? Tôi đang nói về những khách hàng mà họ biết đến bạn, thích bạn và tin tưởng bạn. Họ sẵn sàng để sử dụng tiền, tiêu tiền cho những sản phẩm của bạn. Awesome. So let me show you a database that I've created. And the way I created that database, và đây là dữ liệu mà tôi đã tạo ra. by writing a book. And the way I done it was I gave this book away free of charge. No cost. Và cái cách tôi làm đó chính là những cái quyển sách này tôi đã phát miễn phí cho họ. And we call that a lead magnet. So let me go ahead and show you my database. And I want to show you how powerful that database is. Vậy thì ngay bây giờ tôi sẽ cho các bạn thấy cái dữ liệu. Và phân tích dữ liệu nó mạnh mẽ như thế nào. On this database, there's only 9,564 people on there. It's not a big database.
Ở cái dữ liệu ở giữa các bạn có thể nhìn thấy chỉ có 9.564 dữ liệu ở đây. Chỉ có But this 9.564 người. This database makes me every single month Và cái dữ liệu này giúp tôi mỗi tháng 30,000 pounds and more và every tạo single ra month. 30.000 bảng hoặc hơn nữa. And the reason it does that is because it's systemized and it's full of potential approved buyers. Và nó được làm như vậy là bởi vì nó rất là hệ thống hóa và nó tạo nên một cái danh sách khách hàng đã sẵn sàng để mua rồi. So what I want you to do, and I'm going to ask you to write a number in the comment box, in the chat box. I want you to write a number in a minute when I say go. Bây giờ tôi sẽ muốn các bạn tương tác bằng cách nhấn vào trong khung chat một con số. Khi tôi nói bắt đầu thì các bạn hãy viết. When you send an email, how many of your clients actually open the email? Câu hỏi của tôi là khi bạn gửi một email đi thì bao nhiêu khách hàng của bạn thật sự mở cái email đấy ra? Now, I want you to do this as a percentage. So 2%, 5%, 30%. What I want to know from you is typically, if you send an email to your clients, what percentage will open that email? Vậy thì hãy đưa con số này ở dưới dạng phần trăm. Khi bạn gửi một email đến khách hàng thì bao nhiêu phần trăm trong số họ mở cái email này ra mà xem? Hãy có thể là 2%, 5%, 13%, hãy viết nó dưới dạng phần trăm. And I want you to write it into the email, write it in the chat box, what percentage, and I want you to do that right now. So open the chat box up so I can see. Và ngay bây giờ chúng ta hãy mở khung chat của mình ra và đánh vào trong khung chat cái số phần trăm của bạn. Okay, so we're seeing 10%, 1%, 20%. Có 10%, 20%. Come on, write it in, let's go, come on. Tiếp tục nào các bạn, tiếp tục nào. 2%, 5%. 2%, 5%. Come on, there's 80 people on this call. 80 people should be writing in this box if you want to win in life. Chúng ta có 80 học viên đang có mặt ở đây. Các bạn hãy tiếp tục tương tác và cho tôi biết con số phần trăm nào. 2%, 30%. Okay, so we've got a big fluctuation there. Các bạn có thể thấy chúng ta có những con số chênh lệch khá nhiều. 2%, 5%, 30%. Okay, so I can tell you that a very good industry standard across the whole world. Vậy thì tôi có thể cho thấy một cái tiêu chuẩn về trong các cái ngành ở trên khắp thế giới. If you can get 8 to 10% of people to open up your email, nếu bạn có thể đạt được 8 đến 10% những cái email mở ra bởi khách hàng, you're doing very well. Có nghĩa là bạn đang làm rất tốt. Provided you have a product to sell. Với điều kiện là bạn có sản phẩm để bán. So let me show you my database. Now remember, there was 9,564. So 9,564 people want to buy from me. Vậy thì ở trên cái bảng dữ liệu của tôi có 9.564 người đã sẵn sàng mua sản phẩm của tôi. And let me show you what percentage of people open my emails. So go ahead and show that. Vậy thì tôi sẽ cho các bạn thấy tỷ lệ phần trăm những email được mở ra là. Okay, leave that. Thank you. So if you look at the percentages, look at that. 37.3%, 65.4%, 39.1%. Ở đây có những cái tỷ lệ phần trăm mở email là 37,3%, 65% và 39%. So on that second email, 65% of my customers, so 65%, so 9,564 times 0.65, 6,216 people saw, so 6216
saw the offer that I put out that day. Now, the offer that I put out that day. Ở cái email thứ hai khi tôi mở, khi mà tôi nhìn, các bạn nhìn thấy số tỷ lệ phần trăm là 65% và tôi nhân với cả cái số người, số lượng khách hàng thì nó sẽ là 6.216 người mở email này. Let me show you what that email said. Michelle, can you just click on the email so it opens up, please? Và bây giờ chúng ta sẽ thấy được nội dung của cái email thứ hai. To the right, and then it will say view email. Computer's a bit slow. It's coming. View email. So this is what that email said. Scroll down. This was for an investment property that I sold on a consultation basis. Và đây là một cái email giới thiệu về một sản phẩm tài sản mà tôi muốn bán. And the fee that I charged was £2,000. Và phí tôi sẽ tính đó là 2.000 bảng. And if you scroll down more, Michelle, I think there's another one. And there's another property deal, and I sold that for £3,000. Có sản phẩm thứ hai ở bên dưới và tôi sẽ tính phí 3.000 bảng. And again, down a bit more. And the next one I sold again for £3,000. Và tài sản số 3 tôi cũng bán với giá là phí là 3.000 bảng. Keep going. Next one. £3,000 again. Tiếp tục, các bạn có thể thấy lại 3.000 bảng nữa. And again, keep going. Again, £3,000. So we're now at five products, £3,000 every time. So we're now at £15,000. Scroll down again. £3,000. That's £18,000. Scroll down again. Okay, so that final one was 1.5% of, scroll up, Michelle, please. That's 1.5%. Scroll up, please, so I can see the title. Scroll up. There. 1.5% of 5.7 million UK pounds. Và ở sản phẩm số 7, nếu như tôi bán được sản phẩm này thì phí của tôi sẽ là 1,5% cái giá trị sản phẩm, giá trị tài sản 5,5 triệu bảng. So that one email was viewed by 6,216 people of my customers that all know me, they like me, and they want to buy from me. And that email generated over £18,000. How many of you want to be able to send an email and make $18,000? Vậy thì nhờ trên cái dữ liệu này các bạn có thể thấy là có 6.216 người đã sẵn sàng mở cái email của tôi. Họ đã tin tưởng, họ đã biết đến tôi, thích tôi và tin tưởng và sẵn sàng mua. Vậy thì tôi đang có khả năng tạo ra 18.000 bảng là ít nhất. Bao nhiêu trong số các bạn muốn tạo ra 18.000 bảng ít nhất chỉ với một cái email? Yeah, thank you. Okay, so and it all comes back to your marketing. Và như vậy nó đều quay lại với cái mục tiêu của chúng ta, đó chính là marketing. All comes back to the marketing, and you having a range of products that people can buy. Doesn't matter how much they are, doesn't matter what they are. Vậy thì nếu như bạn đã có cái sản phẩm của mình thì cái việc marketing nó sẽ giúp bạn bán sản phẩm này. Không cần chúng ta phải quá quan trọng đến việc bạn bán cái gì và sản phẩm dịch vụ gì. Does everyone agree with me? If you do, give me 2 big thumbs up. Hãy cho tôi 2 ngón tay cái thành công của bạn lên nếu các bạn đồng ý với những gì tôi đang nói. Awesome. Okay. So once you've gained yourself as a potential, once you've gained yourself in a position of authority, khi bạn đã đưa đến cho mình một cái khả năng để tạo ra sự lãnh đạo, tạo ra cái người trở thành một người có thẩm quyền. And you have a nice selection of products that you can offer to your customers. Bạn đã có và bạn đã sẵn sàng có một sản phẩm mà bạn sẵn sàng để giới thiệu đến thị trường. The next step is to bring the right people into your business in order for it to grow. Và cái bước tiếp theo đó chính là đưa những người mà sẵn sàng mua sản phẩm của mình đến gần với bạn hơn để doanh nghiệp của bạn có thể mở rộng. Because remember, you started a business for a reason, because you wanted to be a business owner, an entrepreneur.
Bởi vì khi bạn đã bắt đầu bán sản phẩm của mình, có nghĩa là bạn đã có một mục tiêu trên cái con đường kinh doanh của mình, trong ngành của mình. Và đấy là lý do vì sao bạn muốn trở thành một doanh chủ một doanh nghiệp. You didn't start the business to create a job for yourself. Bạn không kiến tạo doanh nghiệp của mình để chỉ tạo ra việc làm cho bản thân. You started the business so you could work on the business, not in the business. Bạn tạo ra cái doanh nghiệp của mình để mình có thể phát triển nó, chứ không phải là mình làm việc cho nó, ở trong nó. How many of you agree with that? Bao nhiêu trong số các bạn đồng ý với điều này? Because let me tell you something. You left your job because you were sick of working for somebody else. Bởi vì tôi muốn nói với các bạn một điều. Bạn muốn từ bỏ công việc bạn đang làm bởi vì bạn đã chán nản mệt mỏi với việc là bạn đang phải làm cho một người khác. So the last thing you want to do is create yourself another job. Vậy thì điều cuối cùng mà bạn muốn làm đó là tạo thêm một việc làm khác cho bản thân. We're entrepreneurs, we're winners. We build business. Chúng ta là doanh nghiệp, chúng ta là những người chiến thắng. Chúng ta tạo ra kinh doanh. How many of you want to create and build a business in 2022? Bao nhiêu trong số các bạn muốn kiến tạo doanh nghiệp của mình trong năm 2022? Hãy giơ cánh tay của mình lên. Okay, thank you. Okay, so for you to do that, you need to bring in people so you can systemize. Vậy thì cảm ơn các bạn đã chia sẻ. Để có thể làm được điều này thì các bạn sẽ đưa con người đến gần hơn để các bạn có thể hệ thống hóa. Because when you systemize your business, what you do is you create time. Khi bạn hệ thống hóa được doanh nghiệp của mình thì bạn sẽ tạo ra điều gì? Chính là thời gian. And that allows you to spend that with friends, with family, because your business will create passive money. Khi hệ thống hóa được doanh nghiệp của mình thì bạn sẽ có thời gian để làm việc khác, có thể ở cùng với người thân, bạn bè của mình, trong khi doanh nghiệp của mình vẫn tạo ra những nguồn thu nhập thụ động. Just one of my businesses from passive income. Một trong những doanh nghiệp mà tôi đang sở hữu 30,000 per month. thì thu nhập thụ động đang là 30.000 bảng một năm. Một tháng, 30.000 bảng một tháng. Think about how that would change your life. Hãy nghĩ xem điều đó sẽ thay đổi cuộc đời của bạn như thế nào. I understand that some of this is going to be uncomfortable for you. Tôi hiểu rằng một vài điều tôi đang nói sẽ trở nên một cái điều gì khá là khó, không thoải mái đối với bạn. It was uncomfortable when I had to learn it. Bởi vì bản thân tôi vào thời điểm tôi học những điều này đúng là tôi cũng cảm thấy không thoải mái. But let me tell you something. When you get this right, your business will become a business and it will flourish. Nhưng tôi muốn nói với các bạn một điều, khi bạn làm điều này đúng đắn thì doanh nghiệp của bạn sẽ chỉ có thể phát triển mà thôi. And then you can live your life on your terms. Và bạn có thể sống cuộc đời của mình theo cách mà mình mong muốn. I decided 2 weeks ago that this Wednesday I'm getting on a plane and I'm coming to Vietnam for 1 week. 2 tuần trước tôi đã quyết định ngay và sắp tới sẽ ở Việt Nam 1 tuần. And the reason I can do that is because my businesses are systemized. Và một trong những thực tế là tôi có thể làm được điều này bởi vì các doanh nghiệp của tôi ở nước Anh đang hoạt động một cách hệ thống hóa. Because it doesn't matter where I am in the world, my business still makes money. Bởi vì tôi ở đâu chăng nữa trên thế giới này thì các doanh nghiệp của tôi đều tự động tạo ra tiền. So how many of you would like to create a systemized business so you can travel the world and spend time with your family and loved ones? Vậy thì bao nhiêu trong số các bạn đã sẵn sàng tạo ra doanh nghiệp của mình tự động hóa mà ở thời điểm đó doanh nghiệp sẽ tự kiếm ra tiền, còn mình có thể dành thời gian với cả những người yêu thương của mình. Okay, great. In order to do that,
You have to position yourself. You have to be passionate. You have to know how to market your business, and you have to help and bring people into your business so you can grow. Vậy thì để có thể làm được điều đấy thì bạn phải có đam mê, bạn phải định vị được vị trí bản thân của mình, bạn có sản phẩm và bạn đưa những cái con người đến gần với bạn hơn và bạn biết cách marketing sản phẩm của mình. Has anybody got any questions, or would anybody like to share anything? If you do, I need you to wave your hands and go crazy, and I'll see if I can help you while we're having a conversation. Vậy thì đến thời điểm này có ai trong số các bạn có câu hỏi gì không? Hãy giơ cánh tay của mình lên, hãy làm cách nào đó để tôi biết rằng bạn đang muốn hỏi hoặc muốn chia sẻ điều gì đó. Để vì ở đó khi các bạn chia sẻ thì tôi sẽ có khả năng tôi sẽ làm tất cả những điều gì có thể. Okay, they've got Mok Hoing at the top. Có chị Mộc Hương ở đó không? Mộc Hương. There's 3 people at the top, Michelle. Okay, we're gonna spotlight you. Có Mộc Hương không? Bạn đang giơ cánh tay của mình lên. Okay. That's possible. That she raised her hand from the previous question, but I see Mr. Chiến Trần is new, so he just raised his hand. Okay, we have you there. BNI Cake at the top. Adam. 1 second. Yep. Vâng, 1 giây ạ. Hey, hello. Hi, xin chào anh Chiến. Xin chào thầy cô Duy Anh, xin chào tất cả lớp học của chúng ta trong buổi học tuyệt vời ngày hôm nay. Hello to you and hello to every participants. Well, for this amazing class today. How can I help you? Thực sự là may mắn tôi được vào cái lớp học trong buổi học ngày hôm nay. Qua cái chia sẻ của thầy, tôi đã cũng nắm được rất là nhiều kiến thức, đặc biệt là về kiến thức về doanh nghiệp, về phát triển bản thân, cũng như đặc biệt là cái sự về video marketing, cũng như là xây dựng cái hệ thống tự động hóa cho doanh nghiệp. Bản thân tôi là một doanh nghiệp nhỏ, tôi kinh doanh các cái sản phẩm từ nông nghiệp, tôi sản xuất rượu, tôi sản xuất kinh doanh các sản phẩm từ hoa quả đặc sản vùng miền. Do đối với ở Việt Nam thì một doanh nghiệp vừa và nhỏ rất khó khăn trong việc tiếp cận vốn, cũng như tiếp cận các cái thông tin, tiếp cận các cái công nghệ. Do đó qua bài học của thầy, tôi muốn hỏi thầy được rằng là với những cái doanh nghiệp vừa và nhỏ ở một cái đất nước đang trở mình phát triển trở thành con rồng của châu Á, thì bản thân chúng tôi và những doanh nghiệp sẽ như thế nào để hội nhập được nhanh nhất với cái xu thế của thời đại 4.0, đó là phát triển marketing ở là lên page rồi tất cả các bán hàng trên đa kênh để sản phẩm của chúng tôi ra được với thế giới bên ngoài, như xuất khẩu được cái sản phẩm hàng nông nghiệp của Việt Nam ra thế giới. Xin cảm ơn. I'm feeling very lucky to be in this class. I have learned from what you have shared. I have learned a lot about business knowledge, about personal development, and how to use video marketing, and also how to systemize the business. So yeah. I own a small business about agricultural products, fruits, and other agricultural products. So I feel like it's really for small and medium businesses. It's a challenge for us to go in a developing countries like Vietnam, on the way to be a dragon of Asia. It's a little hard to get closer to opportunity and investment and to open up to the world. So I would like really to learn a little more about how could you advise, how could you suggest us to do so that we can optimize all the opportunities, so that we can integrate with the world and bring our products to the world. So that is my question. Thank you. Awesome. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Okay. So it's about creating a brand. People need to know who you are. Okay. So what I suggest you do is
the fact that you said you think it's difficult for a small to medium business, to me, that's a little bit like you want to play small. In my world, everything I do, I play big because it takes the same thought process. So to think small and to think big takes no more energy. So think big. And today with video marketing and with social media, you can literally do a social media post in Hanoi and I will see it in the UK in 30 seconds or less. So with the fact of technology and with the fact that the world has moved on because of technology, everyone is within your reach to grow your business. Tôi rất cảm ơn vì những chia sẻ của anh, bởi vì có thể nói như thế này, cái điều rất quan trọng đó chính là xây dựng nhãn hiệu. Làm thế nào để mọi người biết đến mình, đó chính là phải nói cho họ biết mình là ai, nhãn hiệu của mình là gì. Và có một điều khi anh chia sẻ rằng là anh cảm thấy những doanh nghiệp vừa và nhỏ thì có những cái khó khăn riêng để hội nhập với thế giới, thì tôi có một cảm nhận đó chính là đang suy nghĩ rất nhỏ, một cái tư duy hơi nhỏ. Ở đây với tất cả những gì tôi làm, tôi đều làm lớn, tôi đều suy nghĩ lớn. Bởi vì khi bạn suy nghĩ nhỏ hay suy nghĩ lớn thì đều mất một nguồn năng lượng như nhau. Vậy thì tại sao mình không suy nghĩ lớn và tư duy lớn? Và thêm một điều nữa, với các sự hỗ trợ của công nghệ kỹ thuật, với sự phát triển của công nghệ thông tin, thì tất cả mọi người đang ở trong tầm tay với của bạn hết. Vì sao lại như vậy? Bởi một cái post rất nhỏ của bạn trên mạng xã hội thì nó không chỉ ở Hà Nội mà tất cả những người ở Việt Nam hoặc trên thế giới đều biết đến bạn. Vậy thì hãy ứng dụng công nghệ thông tin, hãy ứng dụng kỹ thuật để có thể đưa tất cả mọi người ở tầm với của mình gần hơn. The reality is this book, I've sold this book in Australia, in Japan, in China, in the US, in New Zealand. This book has been sold worldwide. Hãy nhìn vào quyển sách này. Đây là quyển sách mà tôi đã viết ra và tôi đã bán quyển sách này ở Úc, ở Trung Quốc, ở Mỹ, ở Anh, ở rất nhiều các nước trên thế giới. This gives you the opportunity to speak to the world in 30 seconds. Technology is you're holding it in your hands. Và hãy nhìn vào cái công cụ này. Đây là một chiếc điện thoại và bạn đang nắm giữ nó trong tầm tay của mình. Chỉ với một cái video hoặc một cái post là bạn đang kết nối bản thân mình với toàn thế giới. So what you need to do is you need to play the biggest game you can play. You need to be the best possible version of yourself, and you need to make sure that everybody, no matter if they're in North China, in North America, in Argentina, or in the UK, know who you are. That's your job. Bởi vì công việc của bạn cũng cần phải làm ở đây, bạn cần làm đó gì? Đó chính là mình phải chơi lớn, chơi vào một cái trò chơi lớn nhất mà mình có thể tham gia. Đưa bản thân mình, đặt bản thân mình ở vị trí tốt nhất, cái version tốt nhất của bản thân mình để mình có thể vươn tầm thế giới. And the way you do that is by you being the biggest, by you building your brand, by you playing so high that people don't even recognize you. Because of the world of social media, you could very quickly create a brand for yourself that goes viral all around the world, and it could be about you and about your business. Để có thể chơi lớn như vậy thì bản thân mình chính là phải một con người lớn như thế. Bạn phải là con người lớn nhất có thể. Bạn phải xây dựng cái nhãn hiệu của mình. Bạn phải bay cao bay xa để đến mức mà mọi người còn không thể nhận ra được bạn nữa, không thể tin vào trước mắt mình là bạn đang trở thành cái con người đó. Đó chính là cái cách mà bạn có thể phát triển. So my question to you. Vậy thì câu hỏi của tôi với bạn là bạn làm nó như thế nào? Are you going to try? Bạn sẽ cố chứ, sẽ cố gắng chứ. Yeah. In 3 months, on the 1st and 2nd of August, I'm coming to Vietnam and I'm going to be running a live event. And I want to see
you there, and I want to see what you've done in these next 3 months. Trong Because 3 tháng tới, 3 months, you can change your life in 3 months. trong 3 tháng tới vào mùng 1 tháng 8 tôi sẽ có mặt ở Việt Nam để tổ chức cái chương trình đào tạo đầu tiên của tôi trực tiếp ở hội trường, và tôi rất muốn nhìn thấy bạn ở đó, gặp bạn ở đó, bởi vì trong 3 tháng chắc chắn bạn sẽ có rất nhiều thay đổi. Yeah. No. If you want to Thank access you. money, if you want to access investors, guess what? I'm an investor. I Nếu bạn deal muốn with tens of thousands of investors. Nếu bạn muốn tiếp cận đến khách hàng, nếu bạn muốn tiếp cận đến nguồn đầu tư, vậy thì tôi nói với bạn một điều nhé, tôi chính là một nhà đầu tư và tôi có một hệ thống rất nhiều các nhà đầu tư ở trong tay. So your job is to present yourself to me in the absolute best possible way so I take you seriously. Vậy thì nhiệm vụ của bạn là gì? Khi chúng ta gặp nhau, hãy giới thiệu bạn và doanh nghiệp của bạn bằng một cách tốt nhất có thể với tôi để chúng ta có những kết nối. Does that make sense? Bạn có hiểu không? Yeah. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank- Okay, give him a hand. Give him a hand. Cảm ơn anh Chiến Trần đã chia sẻ và vỗ tay chúc mừng. All right, thank you, Nhiệt thank liệt you, cảm thank ơn. you. Okay, did anyone else want to share anything before we have a quick? We're going to have a quick task in a minute. Did anyone want to share anything? Trước khi chúng ta All đi right. vào một nhiệm vụ rất nhanh chóng thì còn ai muốn chia sẻ nữa không? Okay, I'm going to give you a quick task now, and we're going to go back into the breakout rooms. And I want you to share with the people in your breakout room. Ngay bây giờ chúng ta sẽ có một nhiệm vụ nhỏ, các bạn sẽ đi vào những cái phòng Zoom nhỏ hơn và ở đó các bạn sẽ chia sẻ. I want you to share with them what has been your biggest lesson or your biggest takeaway from today's teachings. Tôi muốn các bạn hãy chia sẻ với nhau cái bài tập, bài học lớn nhất các bạn học được từ trong lớp học này là gì? If that's super clear, give me a big thumbs up. Nếu như nó rõ ràng rồi, hãy giơ 2 ngón tay thành công của bạn lên nào. Okay, we're going to go ahead and we're going to put you in breakout rooms with 5 people. Okay, so make sure when you're in them breakout rooms, you share, you talk, and nobody is left out. Can you all agree to that? If you are, 2 hands in the air and say yes. Nào các bạn hãy giơ 2 ngón tay của mình lên nếu các bạn đồng ý rằng sẽ tương tác và tham gia vào lớp, vào Zoom nhỏ của chúng ta, và tất cả mọi người đều có cơ hội để chia sẻ, không ai sẽ cảm thấy cô đơn hết. All right, go into the breakout rooms and share for 4 minutes. Go. Rồi, bắt đầu chúng ta hãy đi vào các lớp nhỏ nào. 4 phút. To, the more you will sell. So if you only speak to one, so if you only speak to one person at a time, that's going to take an awful lot of your energy, your time, your resources to make one sale. Nếu như bạn vẫn còn ứng dụng cái phương pháp 1-1 ở đây, có nghĩa là bạn nói với một người để bán hàng, thì bạn sẽ tốn rất nhiều năng lượng, thời gian và nguồn lực của mình. Và cơ hội bán thì rất thấp. Bây giờ chúng ta phải nói với nhiều người hơn, thuyết trình với nhiều người hơn. What you need to do is you need to focus on getting yourself in front of as many people as possible so you can sell your product, talk about your services on a one-to-many scale. Điều bạn cần phải làm đó là đặt mình vào một cái không gian đứng trước rất nhiều người, để khi bạn nói tất cả nhiều người đang nghe. Đây là chính là một cái cơ hội để bạn có thể nói với nhiều người hơn, giới thiệu về sản phẩm và dịch vụ của nhiều hơn và cơ hội bán hàng tốt hơn.
And think about it, you can do that quite easily no matter who you are or where you are. Hãy nghĩ về điều đó nhé, điều này không hề khó khăn chút nào. Không hề, cái việc bạn là ai và ở đâu nó không quan trọng. Because you can do webinars. Bởi vì các bạn có thể tổ chức các cái lớp mà ở trên mạng như gọi là webinars, là các hội thảo online. Online, and even if you only get 6 to 10 people, doesn't matter. That's 6 to 10 people. Nếu như bạn có thể có 6 đến 10 học viên hoặc là 6 đến 10 người nghe, không sao cả. Because if you do a webinar effectively to say 10 people, that means you speak once, but 10 people hear what you have to say. And the better you get at it, the bigger the number. Khi bạn tổ chức một cái hội thảo online một cách hiệu quả, kể cả cái số lượng người tham gia chỉ là 6 đến 10 người, thì điều đấy cũng có nghĩa là khi bạn một lần bạn nói thì có đến 10 người nghe, và như thế nó đã có một mức độ thành công. So ask yourself, why is speaking one to many more profitable than one to one? What would it save you? Write it in the comments. What would it save you? If you could speak one to many, what would you save from your business point of view? Write it in the comments, you know the answer. Vậy thì khi bạn có thể nói một lần và tiếp cận với rất nhiều người thì bạn sẽ tiết kiệm được điều gì? Bạn hãy viết vào trong khung chat của mình những cái lợi mà mình nhận được. Time, absolutely. It's your time. That's the one thing you don't get back. And your time is the most crucial thing that we have going for us. Chính xác, đó chính là thời gian. Thời gian là một yếu tố mà chúng ta không hề lấy lại được. Nó là một yếu tố nó đóng vai trò cực kỳ lớn. It's all about time, because the more you can give yourself, the more free your life will become. So I could come out to Vietnam, and there's 63 people on this call. So I could go and speak to every single one of you individually, but that would take an awful long time. And some of you may be here because you want to learn. Some of you may be here because you want to get coaching or get mentoring or get training. Some of you may be here just because it's free. But I want to make sure that I'm not spending loads and loads of time with people that are never going to buy from my business. So my point being, khi mà các bạn có nhiều thời gian, điều đấy cũng có nghĩa là các bạn được tự do. Và lần tới khi tôi quyết định đến Việt Nam, ở đây trong lớp học của chúng ta có 60 người. Như vậy khi tôi đến lớp học thì một lần nếu tôi gặp từng người một 60 người thì thì các bạn thử tưởng tượng tôi sẽ mất bao nhiêu thời gian. Mỗi người đến với mục đích khác nhau, có người đến để học, có người đến để được đào tạo, và có người đến chỉ vì họ tò mò, hoặc có người đến chỉ vì nó miễn phí. Vậy thì các bạn thử tưởng tượng xem bao nhiêu thời gian tôi sẽ phải mất nếu như tôi đến với từng người một. So when you master the art of presenting, you can speak one to many, and what you can do is you can filter out the people that are never going to buy from you, because it will save you time than speaking to everybody on an individual basis. Does that make sense? If it does, raise your hand, say yeah. Khi các bạn làm chủ được nghệ thuật thuyết trình thì có nghĩa là bạn có thể nói một lần với rất nhiều người, và bạn đồng thời cũng có thể tạo ra một cái phễu lọc để lọc được những ai mà có khả năng mua sản phẩm của mình, thay vì mình nói từng người một rất nhiều thời gian. Các bạn có đồng ý với tôi không? Hãy giơ cánh tay của mình lên. Absolutely, okay. And when you can do this, you sell your product to more people will buy from you, and you're rewarded better financially by doing less work, therefore giving you time to spend with your family, friends, and to grow your business. Time is everything in this business, okay? So you need to understand that. Now, presenting. Khi bạn có thể dành thời gian để tiếp cận với rất nhiều khách hàng và có khả năng mua, đây chính là cái phần thưởng lớn nhất cho các bạn, là các bạn dành thời gian để cho họ tiếp cận với sản phẩm của mình. Đồng thời điều đấy cũng có nghĩa là bạn bán được nhiều sản phẩm hơn trong một thời gian ngắn. Tiết kiệm được cái thời gian là chính là tài sản lớn nhất của mình, và mình có thể sử dụng thời gian này cho gia đình hoặc là những người thân yêu.
So when you become a good presenter and you speak in front of people, whether that be 5 people or 500 people, what does that do for your position in your industry? Write it in the comments. Vậy thì khi bạn đã làm chủ được cái khả năng thuyết trình của mình, bạn có thể thuyết trình trước 5 người hay 500 người thì nó sẽ giúp bạn định vị được cái vị trí của mình ở trong ngành của mình. Vậy thì bạn hãy viết vào trong khung chat cái lợi ích lớn nhất trong phần vị trí đó, phần định vị vị trí của mình. Okay, write it in the comments. Let's go. Come on, what does it do? What does it build? It builds, we talked about it earlier. One word. Vậy thì nó sẽ giúp ta xây dựng được cái gì? Khi bạn làm chủ được cái phương thức. It builds this. Influence. Influence, authority. Đúng rồi, đó chính là tạo ảnh hưởng. Leader. It positions you as an influencer, as an authority figure, as a leader within your sector. So the more you get up and speak about whatever it may be, maybe you run an agricultural business. Maybe you can speak and you can help other people grow the best vegetables. I don't know. Chính xác là như vậy. Khi bạn làm chủ được khả năng thuyết trình thì bạn sẽ tạo ảnh hưởng. Bạn là nhà lãnh đạo, bạn là người có thẩm quyền. Và ví dụ như có thể bạn là một người về bán hàng hoặc là chuyên về các sản phẩm nông nghiệp, nhưng mà cái cách mà bạn thuyết trình có thể giúp đỡ được rất nhiều người trong lĩnh vực của mình, giới thiệu cho họ cách để làm thế nào để nuôi trồng một sản phẩm nào đó hoặc bán một sản phẩm nông nghiệp nào đó. Maybe you run, my friend, with the dry noodle business. Maybe you can help other people and show them how you started your business. Maybe you can speak to people that are not from the same background as you. Ví dụ như một học viên của chúng ta ở đây, các bạn ấy vừa chia sẻ về cái doanh nghiệp mà làm bún khô và phở khô, thì bạn ấy có thể sử dụng các khả năng, kỹ năng của mình thuyết trình và hỗ trợ những người khác cũng muốn làm doanh nghiệp như vậy, hoặc là họ cũng muốn làm như vậy nhưng cái nền tảng kiến thức của họ lại khác mình. One thing that I encourage all of my students to do is to go networking. So attend networking events, whether that be online like this or offline on a live networking event. Một trong những điều mà tôi rất khuyến khích học viên của mình đó chính là xây dựng mạng lưới. Chúng ta đến những cái lớp học và những cái sự kiện để xây dựng mạng lưới trực tiếp hoặc là trực tuyến. And I encourage you to, when you go networking, to speak and present to as many people as you can. Khi bạn đến những cái sự kiện mà tạo kết nối như thế này, tạo mạng lưới như thế này, thì bạn sẽ có cơ hội để nói chuyện và chia sẻ với rất nhiều người cùng một lúc. But there's one thing that's going to stop you doing this. Do you want me to tell you what that is? Nhưng mà có một điều sẽ ngăn cản bạn không làm được điều này. Các bạn có muốn biết điều đó là gì không? Actually, you tell me. So in the comments, I want you to write down what's the one thing that would stop you standing in front of 30 people and talking about your business. Go ahead and write that down right now. Thực ra bây giờ tôi sẽ muốn hỏi các bạn đấy. Các bạn hãy chat vào trong khung chat, hãy tương tác và cho tôi biết điều gì ngăn cản bạn không làm cái điều này. Không thuyết trình trước đám đông 50 người. Điều gì? Điều gì ngăn cản bạn? In the comments, come on, let's write it down. What's stopping you learning how to present? What's stopping you talking about your business in front of your clients? Not confident. Not confident, fear. yeah. Procrastination. Procrastination. Limitation, scared of public speaking. Limiting beliefs, scared. You're worried about what people think. Đúng rồi, các bạn đang nói ở đây là những cái giới hạn, niềm tin giới hạn và những cái nỗi sợ. I lose my confidence. Yeah, no confidence. How many of you are scared to present in front of people? Bao nhiêu trong số các bạn rất sợ khi đứng trước đám đông? I don't know what to say. I lose my confidence. No confidence. Do you think I'm confident? Các bạn có nghĩ rằng tôi tự tin không? If you think yes, put it in the comments. Nếu như bạn thấy tôi tự tin, hãy cho vào trong khung chat, hãy đánh vào trong khung chat yes. Yeah.
So yes, I am very confident because I know what I'm talking about. Các Because bạn I đúng know. rồi đấy. Bởi vì tôi rất là tự tin, bởi vì tôi biết chính xác những gì tôi đang nói. How many of you would like to learn how to do what I do? Bao nhiêu trong số các bạn muốn học được những điều mà tôi đang làm? How many of you realize that 5 years ago, I would never speak in front of a camera or an audience? How many of you realize that? Bao nhiêu trong số các bạn nhận ra rằng hoặc là nhận thấy 5 năm trước đây tôi chưa bao giờ đứng trước camera hoặc đám đông để nói như thế này. But the reality is this, I learned how to present. I learned how to present. Tôi đã And học as cách a result, I've spoke to over 20,000 people, and I was running events every single week to 800 to 1,000 people every single week. Và các bạn có tin được không? Bây giờ tôi đã có khả năng thuyết trình trước 20.000 người. Và mỗi một tuần tôi thường sẽ nói thuyết trình trước từ 800 đến 1.000 người mỗi một tuần. And the reality is, when I learned how to present, I was speaking at events every week from 800 to 1,000 people. I was a senior business partner in the UK's biggest property training company. And in 2019, we made 10 million UK pounds doing that. Và khi tôi đã làm chủ được kỹ năng thuyết trình của mình, tôi thuyết trình trong các sự kiện mà có đến 800 đến hàng nghìn người tham gia. Và tôi cứ làm như vậy. Có rất nhiều người đến và tôi vẫn tiếp tục công việc thuyết trình của mình. Và năm 2019, doanh nghiệp của tôi đã kiếm được 10 triệu bảng trong năm đó. But the reality is, 5 years ago, I was very down. I was very depressed. I had no confidence. I had no self-belief. I had no confidence in my ability as a speaker, as a businessman, as a person. Các bạn, một thực tế là có một sự thật là 4 đến 5 năm trước đây, tôi thật sự là ở một nguồn năng lượng cực kỳ thấp. Tôi luôn luôn cảm thấy mệt mỏi và không có một niềm tin gì vào bản thân. Tôi không có khả năng làm bất kỳ một điều gì, không tin rằng mình có khả năng nói trước đám đông. And that was in 2016. Lúc đó là năm 2016. 2016. And I've learned the skills of what I've got today to be confident in front of you. And it's all because I understand that presenting means you're an authority. Vào đúng năm 2016 là tôi đã bắt đầu học kỹ năng thuyết trình. Và từ đó tôi xây dựng cái niềm tin cũng như là cái sự tự tin của mình. Bởi vì tôi tin tưởng rằng thuyết trình sẽ giúp các bạn tạo ảnh hưởng. How many of you agree with me? If you do, raise your hand. How many of you agree with me? Trong số các bạn đồng ý với tôi, hãy giơ cánh tay của mình lên. Awesome. Thank you, thank you, thank you. So presenting is super, super important, okay? Now, what you got to understand is when, let's recap the 5 pillars of business success, okay? Như vậy là thuyết trình là một kỹ năng cực kỳ quan trọng như các bạn đã thấy. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ đi qua nhanh 5 trụ cột của hệ thống kinh doanh thành công. Number 1 is passion and position. Can we see this? Okay. Yeah. Number 1 is passion and position. Okay. Be passionate about what you do. Số 1 đó chính là đam mê và định vị vị trí. Bạn rất đam mê về những gì bạn làm. And then using your marketing skills, you need to position yourself as an authority figure in your chosen sector, whatever that may be. And every single person can do that. Và bạn sẽ sử dụng các công cụ marketing có thể để đặt định vị vị trí của mình, để giới thiệu sản phẩm của mình đến với tất cả các khách hàng, và tất cả mọi người đều có khả năng làm được điều này. And when you're passionate about what you do and you understand your position in your marketplace, khi bạn rất đam mê về những gì bạn đang làm, bạn hiểu được những sản phẩm của mình, định vị vị trí của bản thân, you can then create a set of products or service that your marketplace want to buy. Bạn sẽ có thể tạo ra những sản phẩm và các chuỗi sản phẩm dịch vụ mà cái thị trường nó sẵn sàng mua.
Then you're going to utilize other people to systemize your business. Và bạn sẽ sử dụng những con người vào trong doanh nghiệp của mình. You as the business owner are going to focus on your presenting skills because you want your business to grow, to attract investment, to attract customers, and to build that position. Và với tư cách là một người chủ của doanh nghiệp, bạn sẽ tiếp tục tăng cái khả năng diễn thuyết trình của mình để giúp mình tiếp cận nhiều hơn đến những nhà đầu tư, tiến gần hơn đến khách hàng. And that is going to lead us on to your opportunity to now. Và tất cả những điều đó đưa các bạn đến một cơ hội. Pitch your sale. Đến với cái sân chơi của mình. I want you to understand that when you're passionate about something and you have a good position within your marketplace, you have the right products that people want to buy from you, you understand how to systemize that and how to essentially fire yourself. Và ở đây, khi các bạn đã học được các trụ cột của mình thì bạn có khả năng để biết được cái công cụ marketing nào, chúng ta đang ở vị trí nào, cái sản phẩm dịch vụ nào. Và từ đây các bạn sẽ tận dụng được nguồn lực con người và khai phóng, khai hỏa để chúng ta có thể tiếp tục đi lên. Then you can present your business, whether it be a product or a service, to as many people as you can in order to then pitch your sale. Và ở đây bạn có khả năng tiếp cận với càng nhiều người càng tốt, giới thiệu sản phẩm dịch vụ và doanh nghiệp của mình đến với càng nhiều người, và bạn có khả năng tăng doanh thu. And the pitch is probably the most crucial part of this whole process. Và pitch ở đây có nghĩa là một cái sân chơi, nó là một cái yếu tố cực kỳ quan trọng. Okay, so I want you to write in the comments, why is the pitch the most important part of the whole process? Go ahead, write in the comments, why is the pitch or the sale the most important aspect? Go ahead and write in the comments. Vậy thì tôi rất muốn các bạn hãy tương tác và cho tôi biết vì sao cái lý do tạo ra doanh thu ở đây nó lại cực kỳ quan trọng. Nó là một yếu tố cực kỳ quan trọng trong cả cái quy trình này. Okay. Yeah, because that's what makes the money. Can we open the chat box up? Makes the money, absolutely. So the business can grow. Remember what I said earlier, money, money, money. Money creates growth. Money creates choice. Money creates life. Money means you can give back. Khi bạn tham gia vào sân chơi này và tạo ra những doanh thu của mình, doanh thu bán hàng, thì đây chính là lúc bạn tạo ra tiền. Như tôi nói các bạn ấy, tiền sẽ giúp cho doanh nghiệp của chúng ta tăng trưởng. Vậy thì hãy đánh vào trong khung chat. And what I want to do very quickly is I want to share with you a system within a system about my sales training. So when I do sales training, I teach this. Vậy thì bây giờ tôi sẽ chia sẻ với các bạn một hệ thống về bán hàng. Khi tôi bán hàng, tôi sẽ làm như thế này. I want you to become a winner. Tôi muốn bạn trở thành một người chiến thắng. So write that down. I want you to become a winner. Các bạn hãy viết xuống khung chat, tôi muốn bạn trở thành người chiến thắng. How many of you want to become a winner in life? Bao nhiêu trong số các bạn muốn trở thành người chiến thắng trong cuộc sống của mình? Thank you. Okay. So when it comes to you selling your product and selling your services, the first thing you're going to have to do is you yourself have to be won over. Now, what I mean by that, việc đầu tiên khi mà các bạn muốn trở thành một người chiến thắng, thứ nhất đó chính là bạn cần phải vượt qua, phải chiến thắng. what I mean by that is you have to believe that your product and your service is the best product, the best service on the market. How many of you believe that your product and your service is the best? If that's you, raise your hand and say yes. Khi bạn ở tư duy chiến thắng có nghĩa là bạn tin rằng sản phẩm và dịch vụ của bạn là tốt nhất trên thị trường. Bao nhiêu trong số các bạn
đang định vị được điều này? Hãy giơ cánh tay của mình lên. Thank you, thank you, thank you. So if you're not won over on your product, you're never going to be able to sell it. As simple as that. Nếu như bạn không tin rằng sản phẩm của mình, dịch vụ của mình là tốt nhất thì bạn sẽ không có khả năng để bán hàng. And what I mean by that is if you don't truly believe your product is the best, then you need to change it. You need to alter it. You need to adapt. You need to move with the times. Vậy thì điều đó cũng có nghĩa là khi mà bạn đang chưa tin tưởng vào sản phẩm dịch vụ của mình là tốt nhất thì đấy chính là thời điểm bạn cần phải thay đổi. Cần phải thay đổi, cần phải đi lên và cần phải phát triển. And then when you're won over and you genuinely believe you've got the best product, when it comes to you pitching to your clients, you're going to need to do some investigation. Khi bạn đã tin được rằng sản phẩm và dịch vụ của mình là tốt nhất thì đây là bước tiếp theo, đó chính là bạn phải có đầu tư. When you investigate with your clients, actually, do they want what you sell? It stops bad sales practices. Bạn cần phải có đầu tư nghiên cứu một chút về cái cách mà mình tiếp cận với khách hàng, những cái cách mà mình bán hàng với khách hàng đã có hiệu quả chưa? I want only to create win-win situations when it comes to selling. And that means you only sell to people that want to buy what you sell. Tôi muốn các bạn tạo ra một cái môi trường win-win cho cả người bán và người mua. Có nghĩa là bạn bán những cái sản phẩm mà người mua thật sự muốn mua. So when you investigate correctly, you're going to ask the right questions. Khi bạn điều tra thêm đủ các thông tin như thế này thì bạn sẽ hỏi những câu hỏi chính xác, hỏi những câu hỏi mạnh mẽ. And it's as simple as sell me this pen. Nó đơn giản như việc là bán cho tôi một cái bút ý. Well, do you need a pen? Do you want a pen? Because if you don't need a pen, because actually I've got quite a few pens, what's the point in trying to sell to me? Bạn có muốn mua cái bút này không? Bạn có cần mua cái bút này không? Tôi có rất nhiều cái bút ở đây. Vậy thì bạn mua bút để làm gì? So you need to know that your clients actually want what you sell. And that comes with the investigation part. Once you've investigated, khi bạn đầu tư thời gian vào điều tra thông tin này thì bạn sẽ biết được rằng mình đang bán cái sản phẩm mà khách hàng thật sự muốn mua. Khách hàng muốn mua cái sản phẩm mình bán. Once you've investigated, you then enter into negotiations. Và bước tiếp theo đó chính là negotiation. And the reality is, all business is a negotiation. It's a conversation between me and my potential client as to what happens and when that happens. Trong bất kỳ một cuộc hội thoại nào giữa người bán và người mua, đó chính là một cuộc đàm phán mà mình gọi từ tiếng Anh là negotiation. Có nghĩa là mình đàm phán với khách hàng về sản phẩm, về những thứ việc liên quan đến sản phẩm đó. How many of you want to become a very strong negotiator? Bao nhiêu trong số các bạn muốn trở thành một người đàm phán thành công? But how many of you want to be able to do this with high ethics and without the other person feeling that they've been done over? Bao nhiêu trong số các bạn muốn trở thành một người đàm phán giỏi để bạn có thể tạo ra thành công trong những cái cuộc đàm phán và bán hàng của mình, mà khách hàng của mình thì không hề có cảm giác như là họ cảm thấy như là thật sự tham gia vào một cái buổi đàm phán. Thank you, absolutely. Because we don't want people leaving negotiations feeling hard done by. We want everybody to win, and we want everybody to think, yep, that was very good, that was very fair. Bởi vì trong một cuộc đàm phán, chúng ta tin rằng người bán và người mua đều phải chiến thắng. Họ cảm thấy điều này rất thành công và điều này rất là công bằng đối với họ. If you agree with my way of doing business, give me a big thumbs up. Nếu các bạn đồng ý với cái cách mà tôi đang làm cái triển khai kinh doanh của mình, hãy giơ 2 ngón tay thành công của bạn lên.
All right, okay. So once you're won over on your product, you truly believe it's the best, you've investigated with your clients to see who wants it, you've then entered into negotiations. Khi bạn đã có tư duy chiến thắng, bạn tin rằng sản phẩm dịch vụ của mình là tốt nhất, bạn điều tra thông tin rằng khách hàng đang muốn cái sản phẩm của mình, và sau đó bạn đi đến các cuộc đàm phán. Tiếp theo là You then put together a no-brainer of an offer. And what I mean by that is it's such a good offer that your client has to say yes. Và đây là cái bước bạn sẽ đưa ra những lời đề nghị mà khách hàng không thể từ chối. Họ chỉ có cách nói duy nhất là có, đồng ý. And once you've put forward your offer, you say, okay, you can have my product and it's going to cost you X amount of money. They're going to have lots of excuses as to why they can't buy. Và ngay tại thời điểm này, khi mà bạn đã đưa ra các lời đề nghị mà không thể từ chối được nữa, thì họ vẫn có những cái lý do, đưa ra các lý do mà họ không thể mua. And your job as a salesperson is to answer them excuses, to eliminate them excuses, and to give them a reason why they should buy from you. Does that make sense? If it does, type yes in the comments. Vậy thì ở vị trí này, ở thời điểm này, khi khách hàng đưa ra rất nhiều các lý do vì sao không mua, thì nhiệm vụ của bạn chính là giải thích và giúp họ có hiểu không? Nếu các bạn đồng ý, hãy đánh vào khung chat yes, yes, yes. Go on. Yes, yes, yes. Come on. Yes, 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 yes. Let's go. All right. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Then that finally leads us on to respect. Và cái bước tiếp theo đó chính là tôn trọng. Sales is all about respect. It's about respecting your client, respecting their wishes, honoring what you said you were going to do. Sale, hành động bán hàng có nghĩa tất cả chúng ta đang nói về sự tôn trọng. Mình tôn trọng khách hàng, tôn trọng ước muốn, mong muốn của họ và tôn trọng chính bản thân mình. Because if you can come up with a product or a service that you are truly won over by, that you've done lots of investigations into, and you enter into negotiations, and then you put forward a no-brainer of an offer, and you eliminate all excuses, and you show nothing but respect, the customer is highly likely to buy from you. How many agree with that? If you do, raise your hand and say yeah. Nếu như bạn đồng ý với tôi, cái hệ thống này sẽ giúp bạn đưa ra để đạt đến những cái thành công trong cuộc bán hàng của mình. Khi bạn có sản phẩm tốt nhất, bạn tin vào điều đó và bạn đã điều tra, bạn đã có những thông tin về khách hàng, bạn đi vào cuộc đàm phán, bạn đưa ra những lời đề nghị không thể cưỡng nổi, bạn giúp khách hàng loại bỏ tất cả những cái nghi vấn của họ và bạn tôn trọng họ, thì bao nhiêu các bạn đồng ý với tôi đây là một quy trình thành công? Okay, thank you. Great, good stuff. Good stuff. So I'm going to open the floor. I'm going to open the floor up, and I'm going to take 2 questions before we move on. So has anybody got any questions for me? Trước khi chúng ta đi tiếp, tôi sẽ mở sân khấu một chút cho 2 câu hỏi. Các bạn nếu có câu hỏi gì hãy hỏi tôi. Wave your hands if you want to go. Raise your hand. Wave your hands. Các bạn có thể giơ cánh tay của mình lên. Vẫy tay. Oh, awesome. Can you get rid of the chat box, please? Okay. Hello, how are you? Xin chào chị Thu Hường. Chị cảm thấy thế nào? You're just muted at the minute. If you just unmute yourself. Chị có thể unmute được rồi ạ. Vâng, xin chào thầy ạ. Xin chào mọi người ạ. Em có thể nghe câu hỏi.
Vâng, chị hỏi đi ạ. Thực ra là em cũng vừa nghe được những cái 6 cái bước trao đổi về cái cách bán hàng của sale của thầy đó. Em muốn thầy giải thích rõ hộ em về hai cái lý do đầu tiên ấy ạ. Hai lý do đầu tiên để sale bán hàng ấy, ngoài cái cách là đàm phán với khách hàng này và lý do không mua, sau đấy là mình giải thích và cuối cùng là mình sẽ tôn trọng ý kiến của khách hàng ấy. Oh, I have a question. Could you please explain? I have just listened to your 6 step in a system that you share, but somehow could you please explain again about the first two? The one over and the investigation. Có phải là điểm đầu tiên đó là tư duy chiến thắng và investigation là điều tra thông tin, đúng không chị? Yes, please. Okay. So number one is one over. Vậy thì cái số 1 đó chính là chiến thắng. And what I mean by that is you have to be very much sold on your own product. You have to believe it's the best. You have to believe that your product or service is the best in Vietnam, that nobody does it better, that you are the only person that can deliver that product as effectively as somebody else. Với cái điểm đầu tiên tư duy chiến thắng có nghĩa là khi đó bạn phải tin rằng sản phẩm và dịch vụ của bạn đang cung cấp là tốt nhất trên thị trường, là tốt nhất ở Việt Nam. Chỉ có khi bạn tin vào điều đó thì bạn mới sẽ có sản phẩm và có tư duy chiến thắng. Okay, and the investigation part. Ở điểm thứ hai là điều tra thông tin. Is when you're dealing with prospective clients. Đó là khi bạn mở rộng, đi sâu vào những cái tầng khách hàng, lớp khách hàng. You're going to investigate if they actually need and what they actually want from your business. Bạn sẽ điều tra được thông tin là họ muốn gì, khách hàng muốn gì và họ muốn gì từ doanh nghiệp. And that means you're going to have to ask them lots of questions. Điều đấy cũng có nghĩa là bạn sẽ phải hỏi rất nhiều câu hỏi. When you're selling means you're asking questions. Khi bạn đang bán hàng, đồng nghĩa với việc là bạn đang hỏi câu hỏi. And it's crucially important that you ask the right questions and you get the right answer. Và điều này cực kỳ quan trọng, đó là bạn đặt những câu hỏi đúng và bạn cũng mong có những câu trả lời đúng. Did that answer your question? Tôi có trả lời được đúng câu hỏi của bạn không? Vâng, em cảm ơn thầy ạ. Yes, thank you very much. Cô cho em hỏi thêm một câu được không ạ? Can I ask another question, please? Yeah. Tất nhiên rồi. Thầy ơi, em cũng làm ở bên ngành bất động sản ạ. Thầy có thể cho nói rõ hơn về cái quy trình bán hàng về bất động sản theo quy trình, theo cái sơ đồ này được không hả thầy? I'm also in real estate business. Could you please somehow explain to me how to apply the system that you just shared into real estate? Well, I do this in real estate. This is what I do. Đây là những cái bước mà tôi áp dụng trong kinh doanh bất động sản đấy. So do you believe you're the best person in Vietnam for real estate? Vậy thì bạn có tin bạn là người tốt nhất trong lĩnh vực bất động sản ở Việt Nam không? Yes or no? Có hay không? Được rồi. Em có thầy ạ. Yes, I do. Right. Okay. So you are one over on yourself. That's great. So when you're dealing with prospective clients, you then have to ask the right questions to see if they're in a position to buy the real estate that you sell. Vậy thì bước thứ hai khi bạn bắt đầu điều tra là khi mà bạn đang trong một cuộc hội thoại với khách hàng và bạn sẽ hỏi để biết rằng họ có đang cần những sản phẩm bạn bán không.
One of the first questions I ask my clients is, can you afford it? How will you be paying for it? Một trong những câu hỏi đầu tiên mà tôi hỏi khách hàng của tôi đó chính là bạn có đủ ngân sách để mua sản phẩm này không? Bạn có sẵn sàng để mua không? And then you enter into negotiations over your services, your costs, and also the purchase price. Và bây giờ bạn sẽ đi đến bước tiếp theo, đó chính là đàm phán. Là cái lúc mà bạn nói về các cái quy trình mua bán, trả tiền, giá tiền. And when you put together your proposal, your sales proposal to your client, you make that the absolute most valuable, content-rich, information-rich proposal that you can put together. Has to be super valuable so that they cannot say no. Ở bước tiếp theo là khi mà bạn đưa ra một lời đề nghị mà cực kỳ giá trị, bởi vì nó có rất nhiều đầy đủ thông tin cho họ, cực kỳ có giá trị cho họ. Và khi họ nhìn thấy nó thì họ không cần phải nghĩ ngợi nhiều nữa mà chỉ có thể không thể nói không. And then you eliminate any excuses. So when they come up with an excuse to why they can't use your service or why they want to go with this other real estate agent, you eliminate that excuse. Và khi họ bắt đầu đưa ra các cái lý do thì bạn sẽ từ từ loại bỏ tất cả những cái lý do đó. Vì sao nên loại bỏ những lý do đó. And you do that with the utmost respect and the utmost care, and you treat everybody like their family. And what I mean by that is when I do business with people, I treat that person how I would want my family to be treated. Và bạn làm tất cả những cái điều này với một cái sự tôn trọng hết sức có thể và một sự chăm sóc tuyệt vời hết sức có thể với khách hàng và coi họ như là người thân, là gia đình của mình. Bởi vì đó là điều mà tôi làm. Tôi đối xử với họ như đối xử với gia đình của mình. So the way I do all my business, and I've always done it like this. Và đấy là cách mà tôi làm kinh doanh của tôi. Và tôi luôn luôn làm như vậy. Whenever I'm selling anything, bất cứ khi nào tôi bán một sản phẩm nào, một sản phẩm gì, I always ask them, I always ask myself, if somebody was selling that to me, would I be happy? Tôi luôn luôn tự hỏi bản thân mình, nếu trong trường hợp tôi là người mua thì người mua đó có hạnh phúc hay không, có vui vẻ khi mua hay không. And more importantly, if somebody sold that product or service with the package that I'm going to put together, if they sold that to one of my family members, would I be happy that they've bought it? Because if the answer is no, then you shouldn't ever sell it because that is unethical. Does that make sense? Và khi mà bạn đã đưa ra một cái gói, một cái gợi ý, một cái lời đề nghị cực kỳ hấp dẫn và cực kỳ tốt cho họ, thì nếu như họ mua, bạn có cảm thấy điều đấy là tốt không? Bạn có hài lòng với việc là họ mua sản phẩm đó không? Bởi vì bạn đang coi họ chính là gia đình của mình. Nếu như gia đình của mình mua sản phẩm này thì bạn có tin rằng họ đang mua đúng hay không? Bởi vì nếu như bạn nghĩ rằng không, việc mua bán này không tốt, thì có nghĩa là việc kinh doanh, việc hoạt động mua bán của mình đang không có đạo đức, không theo quy chuẩn đạo đức. Was that useful? Bạn có thấy những điều tôi chia sẻ hữu ích không? Thank you. Okay, I hope to see you when I come out to Vietnam. I'd love to meet you. Mặc dù là cái loa, cái mic của chị không nghe rõ, nhưng thầy có thể cảm nhận là chị đang nói là có hữu ích. Và thầy rất muốn là gặp được chị ở sự kiện tới vào ngày 1 tháng 8. Okay, give her a hand. Thank you. Give her a round of applause. Yes, Cảm ơn sự chia sẻ. Alrighty. Cảm ơn. Was there one more? I think there was one more. Was there one more person wanted to share something or want to ask a question before we move on? Trước khi chúng ta bắt đầu tiếp tục thì có ai có câu hỏi gì nữa không, hoặc sự chia sẻ gì đó? Okay, that's fine, no problems. Okay, we're going to move on. Now, what I've told you and shared with you today. Thôi chúng ta sẽ tiếp tục nào. Những điều mà tôi đã chia sẻ với các bạn ngày hôm nay Is the 5
pillars of business success. So if we can just get that back on the screen, and I'll Đó get là that. 5 trụ cột của thành công. So what I've shared with you today is the 5 pillars of business success. And we've already talked about passion. You've got to be super passionate about what you do so you can position it effectively. You've also got to be able to create some products to sell to the marketplace of which you're really passionate about and you've positioned yourself in there. And then we've also spoke about the people and the systemization side of the business. Như vậy là chúng ta đã đi qua 5 bước. Bước thứ nhất đó chính là đam mê. Bạn cần phải đam mê về những cái sản phẩm và dịch vụ mình làm để mình có thể định vị được sản phẩm đó và doanh nghiệp của mình. Sau đó bạn tạo ra những cái sản phẩm và tiếp đó là bạn kết nối với những con người mà sẽ đi cùng với bạn trong doanh nghiệp. Next, we've also discussed the effective ways to present your business so that people you'll be able to reach more people. Và tiếp đó bước thứ tư đó chính là tạo ra một cái bài thuyết trình, bạn thuyết trình trước đám đông để có thể kết nối với họ với sản phẩm của mình. Chúng ta nói trước đám đông để thuyết trình về cái sản phẩm và cái công việc kinh doanh của mình. And when you can master your presentation, you'll get given an opportunity to pitch your product. Và khi bạn có thể làm chủ được cái khả năng thuyết trình trước đám đông này rồi thì đấy chính là cái cơ hội ở số 5, đó là khi bạn bán hàng. Which will result in higher and more increased profits. How many of you agree with that? If you do, raise your hand and say yes. Và điều đấy có nghĩa là bạn sẽ có khả năng có cơ hội lợi nhuận cao hơn rất nhiều. Nếu bạn đồng ý, hãy giơ cánh tay của mình lên. Okay, awesome. Let's take that off. Okay, so I've shared with you my 5 steps of my 5 pillars of business success, and it's been really, really important and really crucial for my growth in my business. It really, really has. Như vậy là tôi vừa chia sẻ với các bạn 5 trụ cột trong kinh doanh thành công, và đây là những cái điều mà tôi xây dựng lên bởi vì tôi đã làm và thực hành đúng như vậy. And what I would like to do with you before we finish up for this evening, I want to thank you for being here because I know it's been a long afternoon, long evening, and I want to really give you as much value as possible. Trước khi chúng ta kết thúc thì tôi thật sự là chân thành cảm ơn các bạn vì đã có mặt ở đây. Chúng ta đã có rất nhiều tiếng thời gian ở bên nhau và tôi đang cố gắng hết sức để chia sẻ những giá trị nhiều nhất cho những cái điều mà bạn có thể học được trong ngày hôm nay. So just if you found today's session really useful, if you found today's session useful, just type in the chat box yes. Go ahead and do that right now. If you found it really useful, type in the chat box yes. Nếu như ngày hôm nay bạn cảm thấy buổi học của chúng ta cực kỳ hữu ích, hãy đánh vào trong khung chat yes, yes, yes. Thank you, thank you, thank you, thank you. So Cảm ơn what các bạn for you? I've got a very, very special invitation for you. Và ngay bây giờ tôi có một lời mời rất đặc biệt đến với tất cả các bạn. And I'm actually going to come to Vietnam. I'm going to fly over and I'm going to spend 2 days with you. Sắp tới tôi sẽ bay từ Anh để đến Việt Nam và tôi sẽ dành 2 ngày trọn vẹn ở cùng với các bạn. And let me ask you a question. How many of you think that you could learn an awful lot from me over a 2-day period? How many of you think you could? If you do, type yes in the chat box. Nếu như bạn tin rằng chúng ta sẽ còn gặp nhau và còn học được nhiều hơn nữa trong thời gian tới khi tôi ở Việt Nam thì hãy đánh vào khung chat yes, yes, yes nếu các bạn tin vào điều đó. Awesome. And what I'm going to be doing I have a 2-day in-person live training program called the Business Launchpad. Tôi có một khóa học mà nó được gọi là bệ phóng thành công trong 2 ngày. And the Business Launchpad is going to happen on August the 1st and 2nd. So write that down. Và các bạn hãy viết xuống này. Chương trình này bệ phóng kinh doanh thành công sẽ diễn ra vào ngày mùng 1 đến mùng 2 tháng 8.
And I'm going to be coming over and I'm going to be running this 2-day live in-person event, and it's going to be held in and around Hanoi. Tôi sẽ đến Hà Nội, tôi sẽ tiến gần hơn đến với các bạn và sẽ trực tiếp dạy ở chương trình này trong 2 ngày, mùng 1 và mùng 2 tháng 8. And I want every single person on this call to be there. So today I'm going to do something really crazy. Tôi thật sự muốn mời tất cả các bạn có mặt cùng với tôi vào ngày hôm đó, và bây giờ tôi sẽ làm một điều cực kỳ điên rồ. And what we're going to do at the Business Launchpad is I'm going to help you accelerate your business growth in 2022. Ở cái khóa học này, tôi sẽ giúp các bạn tăng trưởng kinh doanh của mình trong năm 2022. And we're going to go through in detail my 5 pillars of business success. So the first thing we're going to go through in detail is the passion in the product, the passion in the position. Và chúng ta sẽ đi sâu hơn nữa vào 5 trụ cột mà chúng ta đã nói vào ngày hôm nay. Và đặc biệt là chúng ta sẽ nói về đam mê và định vị vị trí. And we're going to be going through and helping you understand how you position your business in your marketplace. And we're going to be doing it with you. Và ở trong lớp học này chúng ta sẽ đi sâu hơn vào về cái cách mà bạn đang định vị sản phẩm, vị trí của mình, doanh nghiệp của mình như thế nào, và cái công cụ kỹ thuật marketing mà bạn đang sử dụng. And next, we're going to focus on the products you sell. I'm going to show you and guide you and inspire you and teach you the best products to sell and how to do it in a way that people want to buy from you. Chúng ta sẽ nói sâu hơn về những sản phẩm mà các bạn bán, các bạn đang có, doanh nghiệp mà các bạn đang nắm được. Và chúng ta sẽ đi sâu hơn về những cái ví dụ và những cái sản phẩm tốt nhất, dịch vụ tốt nhất mà bạn có thể đưa đến thị trường là gì. And then we're going to work on how you systemize your business by bringing in the right people. People make business, and I'm going to show you how to grow a successful, happy, winning team. Các bạn hãy nhớ rằng con người thì tạo ra doanh thu, con người tạo nên niềm hạnh phúc, và tôi sẽ giúp các bạn tìm hiểu để tạo ra những cái đội nhóm của mình thành công, hạnh phúc và có tư duy chiến thắng. And then once we've done that, my favorite part of all, I'm going to be working with you to put together your presentation. I'm going to be showing you and giving you the skills that you can present. Và một điều quan trọng hơn nữa là chúng ta sẽ đi sâu hơn về kỹ năng thuyết trình. Mà ở đó chúng ta sẽ tìm hiểu kỹ năng thuyết trình quan trọng nào mà các bạn cần. That means we're going to have to work on you as a person. So we're going to have to work on your personal development. Và điều đấy cũng có nghĩa là chúng ta đi sâu hơn về phát triển bản thân của từng cá nhân các bạn. How many of you want to become the best version of yourself? Bao nhiêu trong số các bạn muốn trở thành phiên bản tốt nhất của bản thân mình? And how many of you are ready? I mean really ready. Like really ready to step out and be really uncomfortable. Và ý của tôi khi nói như vậy có nghĩa là tôi muốn hỏi bao nhiêu trong số các bạn đã thật sự sẵn sàng để cảm thấy bước ra khỏi vùng an toàn của mình, sẵn sàng chấp nhận những sự không thoải mái. And how many of you would like to be able to do business and be absolutely fearless? Nothing will scare you, nothing will worry you, and you know you can be the best version of yourself without judgment, without fear, and above all, everything else, you can do it with confidence. How many of you would like to become super confident? Và bao nhiêu trong số các bạn đã sẵn sàng để tiếp tục một bước cao hơn trong kinh doanh của mình, không sợ hãi, không có gì ngăn cản được bạn. Nó là những cái bước đi mà không gì có thể ngăn cản được nữa, và bạn đã sẵn sàng cho điều này. Thank you. And when we've done that, I'm going to show you how to sell. And we're going to work on your sales skills. Because in business, if you can't sell, you'll never be able to make any money. How many of you agree with that? If you do, raise your hand and say yes. Và bước tiếp theo đó chính là kỹ năng bán hàng. Và chúng ta sẽ đi cùng nhau và làm việc trực tiếp với tất cả các bạn
để chúng ta có thể cùng nhau phát triển cái kỹ năng bán hàng. Bởi vì các bạn thấy rằng đấy, nếu chúng ta không có kỹ năng bán hàng thì chúng ta sẽ không thể bán được bất kỳ một sản phẩm nào và sẽ không được thành công trong cái kinh doanh của mình. Bao nhiêu các bạn đồng ý với việc này? Awesome, thank you. Now, listen, I've been in business for nearly 20 years. I've been in business. Này, tôi đã ở trong các công việc kinh doanh của mình 20 năm nay rồi. I've been in business since I was 22 years old. I'm now 40 years old, and I've learned so much from my mistakes. Tôi bắt đầu công việc kinh doanh từ năm 22 tuổi và bây giờ tôi đang 40 tuổi. Trong rất nhiều năm kinh doanh, tôi đã học được rất nhiều từ những sai lầm, lỗi lầm của mình. And I want every single person on this call to learn from my mistakes. And that's why I'm coming out to Vietnam. I've been told that you lot are actually amazing people and you've got this thirst for knowledge. That's what I've been told. I need you to prove me wrong. Và tôi sẽ đảm bảo rằng tất cả các bạn sẽ được học, được trải qua những cái điều mà tôi đã trải qua để các bạn học được những bài học. Và tôi được nghe nói rằng tất cả các bạn học viên ở Việt Nam thì là những người cực kỳ là hiếu học và đã sẵn sàng cho tất cả những cái việc học và tiếp nhận những cái kiến thức mới này, những kiến thức này. And I know I can help you move forward. I know I can. I've got a very unique set of skills, and I want to share them with the world, and it's my passion to do that. It really is. Tôi có thể làm được điều này. Tôi đảm bảo rằng tôi có thể giúp các bạn những cái điều này. Tôi có những cái kỹ năng bán hàng cực kỳ đặc biệt và độc đáo và tôi muốn chia sẻ những điều đấy với các bạn và tôi đã sẵn sàng. And the reality is this, what I'm going to teach you over 2 days. Và điều đặc biệt là trong 2 ngày tới đây, 2 ngày của tháng 8, điều mà tôi sẽ đào tạo các bạn là has the capability to help you start and grow a business that could make you a vast amount of money. Đó là giúp các bạn có thể xây dựng kiến tạo doanh nghiệp của mình mà có thể tạo ra trở thành một cỗ máy kiếm ra tiền. Just like it did for me, just like it did for some of my success students. I've got some success students on this call and I'm going to get them to share with you what it's like to work with me. Nó cũng giống như cái cách mà tôi áp dụng nó cho công việc kinh doanh của mình, cũng như là cái cách tôi đào tạo những sinh viên, học viên của mình thành công như thế nào. Và tôi có những học viên của tôi ở trong lớp này và họ sẵn sàng chia sẻ với các bạn. The skills that I'm going to teach you over these 2 days, the 5 pillars to success, we're going to do that in quite a lot of detail. I've implemented that into multiple businesses, and just one of them businesses makes $30,000 a month. Và trong 2 ngày này chúng ta sẽ học tất cả những kỹ năng xung quanh 5 trụ cột của kinh doanh thành công. Và việc này nó rất là đã được chứng minh bởi vì tôi ứng dụng những điều đó vào trong tất cả những cái doanh nghiệp mà tôi đang làm chủ. Và một trong những doanh nghiệp đó đang kiếm được $30,000 trong một tháng. Remember, that's $360,000 a year. And I genuinely believe that if you spent 2 days with me and you then had a business making $30,000 a year, I genuinely believe that's a massive value. Các bạn có thể thấy rằng khi một doanh nghiệp kiếm được $30,000 một tháng thì đồng nghĩa với việc là $360,000 một năm. Và chỉ với 2 ngày ở cùng với tôi để chúng ta học và đi qua những cái kỹ năng của 5 trụ cột này thì đó là nó mang lại những giá trị cực kỳ lớn. I'm not going to ask you to invest anywhere near this. There's absolutely no way. That's crazy. And also that's crazy as well. So I'm not going to ask you to invest that. I would, because I know what comes at the other side. I've got success students that would pay me double that. Tất nhiên những con số này không phải là con số mà tôi đang gợi ý các bạn đầu tư. Nếu mà là tôi thì tôi cũng sẵn sàng đầu tư bởi vì tôi đã trải qua những cái phía mà mình đầu tư lớn để tạo lên những doanh thu lớn.
và sinh viên của tôi sẵn sàng trả số tiền này để có thể đầu tư cùng với tôi hoặc tham gia các khóa học. And they would pay me that quite happily because they know how much money they've made off the back of my training. Và những sinh viên của tôi thì khi họ trả tiền thì họ trả tiền một cách rất vui vẻ và hạnh phúc, bởi vì họ đã nhận được và họ biết được những giá trị mà họ sẽ đạt được sau đó, và những thành công không chỉ về tiền bạc mà họ đạt được sau đó. So the total investment, if you would like to come along for the business launchpad on August the 1st and 2nd, if you would like to attend that program, the investment is just going to be $1995 in dollars, so $1,995, and I believe it's going to be worth every single penny, and I really do. I know I have the skill set to change your life if you take action and if you believe. Now, next, there's a couple of other things that I think you're going to benefit from, and one of them is a full working manual. How many of you would like a full working manual? Giá trị cho buổi học của ngày mùng 1 đến ngày mùng 2 tháng 8 đó là $1,995, và tôi đảm bảo với các bạn, nếu các bạn tham gia khóa học, nó sẽ đáng giá từng xu một khi các bạn trả ra. Và bởi vì tôi có những cái kỹ năng, những cái hệ thống mà có tính ứng dụng rất cao. Và tiếp theo đó chính là một quyển sách hướng dẫn. Bao nhiêu trong số các bạn muốn có những quyển sách hướng dẫn này? How many of you think that if you had a detailed step-by-step manual that you would be able to implement and learn more quicker? How many of you think that? If you do, raise your hand. Nếu như bạn đồng ý, sẽ rất muốn có được cái quyển sách mà ở đó nó đưa cho các bạn, hướng dẫn các bạn từng bước một cùng cái hệ thống mà bạn ứng dụng nó vào trong lĩnh vực kinh doanh của mình, thì điều đó có xứng đáng không? Okay, awesome. So the manual, I think you should get that as well. And even if you didn't want to come to the event, so maybe you can't quite afford it, that's fine. Don't come to the event, get the manual, and that's going to be the $500. And that manual will really help you. Và giá trị đầu tư cho quyển sách hướng dẫn từng bước một này đó chính là $500. Và nếu như bạn không tham gia khóa học, vẫn có thể đạt được cái quyển sách này với giá trị của nó là $500. And there's another thing. I believe that I'm going to come to Vietnam, and some of you are going to come along and spend 2 days with me. You're also going to get the manual, and you're going to go away and you're going to implement what you've learned at the training and then also on the manual. Như vậy là cái việc tôi đến Việt Nam là chắc chắn, và tôi cũng chắc chắn là tôi sẽ gặp các bạn ở Việt Nam, và các bạn sẽ có 2 ngày chuyên sâu cùng với tôi, và các bạn cũng có những quyển sách hướng dẫn từng bước một cái hệ thống thành công này. But I truly believe that you're going to need some support, some help. So what I've done is I'm going to put together a coaching call, and it's going to be held on Zoom like we are now, and it's going to be for 1 hour. And it's going to be 1 month after you attend this program. Now, và sau khi các bạn tham gia chương trình thì tôi tin rằng các bạn sẽ cần phải có những cái phần follow up, là chúng ta tiếp tục gặp nhau để có thể cùng nhau hướng dẫn và trả lời những câu hỏi. Thì tôi sẽ có một cái buổi coaching 1 giờ vào 1 tháng sau khi sự kiện diễn ra. Now, in the UK, I have people come for coaching all the time, and I sit with them on a one-to-one basis, but also on a group setting. And the success they get goes up tenfold. Và ở Anh thì tôi tổ chức những cái phiên huấn luyện này rất nhiều. Có những phiên huấn luyện là 1-1 và có những phiên huấn luyện là 1 người với cả một nhóm người. Thì các bạn đạt được những thành công cực kỳ là lớn sau những buổi coaching này. And for that, they pay close to $1,000. So I've got coaching clients that pay me $1,000 to come and sit with me for a morning or an afternoon to learn more and to implement the skills that I teach them. Và giá trị đầu tư cho những phiên coaching này là $1,000. Và ở Anh tôi có những khách hàng sẵn sàng trả tiền $1,000 1 giờ để họ có thể đến gặp tôi vào buổi sáng hoặc buổi chiều. And so that makes a total investment of $3,495. And listen, I understand it's a tremendous amount of money. Và
tổng giá trị đầu tư sẽ là 3.495 đô. Tôi hiểu rằng đây là một số tiền lớn, đây là một khoản đầu tư lớn. But if I can show you over 2 days how to change your life, how to become the best version of yourself, how to grow and develop, you will look at this as nothing. Nhưng nếu mà trong 2 ngày chuyên sâu này, tôi có thể khiến các bạn thay đổi cuộc đời của mình, trở thành một phiên bản tốt nhất của mình và tăng trưởng kinh doanh của mình, thì số tiền này thật sự nó là rất rất nhỏ. And the reality is this. Và sự thật là Students that spend a considerable amount more than that, and they've got so much success. And I've even got a couple of students on this call, and I'd like to maybe get them to share with you what you can expect at the event. And then I'm going to play you a short video. And then I'm feeling pretty crazy at the minute. Và thực tế là có những học sinh của tôi, học viên của tôi đã trả nhiều tiền hơn thế này để tham gia những cái khóa học, bởi vì những thành công của họ thì thật sự lớn và những số tiền mà họ tạo ra được sau khi tham gia khóa học thì nhiều gấp bội lần. Và ở đây trong lớp học Zoom của chúng ta có những học viên của tôi và họ sẵn sàng chia sẻ, và sau đó chúng ta sẽ có những cái video nhỏ để các bạn có thể kiểm chứng điều này. And I'll tell you something, I'm feeling so crazy that I'm going to do, the people that are still on this call, I'm going to do you something absolutely crazy to make sure you can all get there. Và nếu như các bạn còn ở đây với tôi, ngay thời điểm này tôi sẽ làm một điều cực kỳ điên rồ để đảm bảo rằng chúng ta sẽ gặp nhau vào thời gian tới. So let me go ahead and I'm going to play a little video for you right now. The video is only 2 minutes long. Và ngay bây giờ tôi sẽ bật một cái video chỉ có 2 phút thôi. And this is what you can expect when you come along. So go ahead and screen share that video and get it playing, and we'll get, this is what you can expect when you come along. Đây là những điều bạn có thể đạt được khi bạn đến khóa học. Okay, go. It's been an amazing 2 days. Honestly, I couldn't have asked for more. Like, I came into the 2 days. So I've truly enjoyed it. I made so many new connections, so many brilliant connections. Learned so much about myself through doing this, and honestly, I could not recommend it more to anyone. You know, no matter where you are in life, no matter who you are, you know, you can come down to this event and you'll come out a whole new person. Like I honestly feel inspired just to go back out there and just kind of tell the world about this event. So come down, the people, the energy, the content, it's just all top notch content. And so definitely come down. No matter who you are, no matter where you are in life, definitely come down. Play some testimony. You will not regret it. Okay, so I'm also going to play a couple of little clips from a couple of my clients who have done it, but they couldn't be on this call. So we're going to play them as well, just so you can see, so you can get feedback from people that have actually been to my events. Và ngay bây giờ chúng ta có thể xem, nhìn lên trên sân khấu, trên màn hình, những chia sẻ của các học viên mà họ đã tham gia và họ đã đạt được những cái điều thành công mà ở đó bạn có thể kiểm chứng. The event itself was absolutely amazing. Alistair Cunningham goes above and beyond to make sure that you develop as a person. These past 2 days, I have got to leave my comfort zone multiple times, which have helped me a lot, and I'm sure I will see the results in the future. I highly recommend this program. It costs only £1, so you really can't miss out. Thank you. Okay, thank you. All right, okay, so I want to bring up one of my students who's attended some live training with me. Và như vậy là các bạn vừa xem 2 video về những lời giới thiệu cũng như là những cái kết quả mà các bạn ấy đạt được.
Và sau đây tôi xin mời lên trên spotlight là một học viên của tôi đã tham gia khóa học trực tiếp cùng với tôi. And I'll give you a little bit of background. His name is Ashley. Một chút thông tin là anh ấy tên là Ashley. And he was living in Dubai as a teacher. Và anh ấy làm nghề giáo viên ở Dubai. And he was a teacher and he was earning a very good salary. Và ở đó thì anh ấy kiếm được một khoản tiền lương hàng tháng khá là ổn. And he came back to the UK and he worked with me. He attended my training. He worked with me. And his life has just completely changed. So let me hear from Ashley in 1 second. Và sau đó anh ấy về Anh một thời gian và tham gia các khóa học online, học offline cùng với chúng tôi. Thì cuộc sống của anh ấy đã thay đổi hoàn toàn. Và hãy nghe anh ấy nói. Okay, so everyone give Ashley a massive round of applause. Một tràng pháo tay thật lớn để chào đón Ashley. Good job, Ashley. Hi, Alistair. How are you doing? I'm good. How are you? Yeah, I'm good, thank you. Okay, so bear in mind we are going live to Vietnam, so we have to speak a little bit slower, so don't mumble your words. Okay, just in a nutshell, what is it like coming to my events? So the experience I had at your events was amazing. It's taken me from a business hobbyist to a business owner. Okay, stop and there. put it into. Hold on, just let translator catch up. Yeah. Trải nghiệm của tôi khi tham gia vào các khóa học của thầy là cực kỳ tuyệt vời. Từ việc là tôi đi làm việc cho một người khác, sau đó tôi trở thành một người mà có thể làm chủ được doanh nghiệp của mình. So you essentially were playing small. Vậy là trước đây bạn đã bắt đầu giống mình gọi là chơi nhỏ, bắt đầu nhỏ. And then you came to my events. Absolutely. What happened? Và sau đó khi bạn đến với các cái khóa học, chương trình học của tôi thì chuyện gì xảy ra? So I think the best way to explain it is by using numbers. In my first year of business, I made 70,000 UK pounds, and after coming to your events and sentence by sentence, in the first year of business, you made 70,000 UK pounds, and then you attended my event. Vậy là tôi nghĩ rằng cách tốt nhất để đưa ra một cái minh chứng đó chính là nói về các con số. Năm đầu tiên, doanh nghiệp của tôi đã đạt được con số là 70.000 bảng một năm. And what's happened to your business since? So from January to this month in June, I've already beaten that old salary. So I've made over £80,000 in the last 6 months. So your business has doubled in size. Yeah. Như vậy là một năm và sau khi tham gia các khóa học thì từ tháng 1 đến tháng 6 cái doanh thu nó đã là 80.000 bảng, có nghĩa là nó gần như là gấp đôi. And what was a big thing for you was personal development, because you've got some issues that you've been dealing with. And what am I like as a coach working with me on a personal development point of view? Bạn có thể nói chia sẻ một chút về sự phát triển cá nhân của mình được không? Bởi vì tôi đã đến gặp bạn với tư cách là một huấn luyện viên vào thời điểm đó. Và bạn có thể chia sẻ một chút về tôi với tư cách là một huấn luyện viên. So you're there every step of the way. You're there. You have a perfect hand-holding coaching system. So any issue that I have, you're there, and you have a solution, and you're there to motivate me as well. Như tôi có thể nhận thấy rằng cái hệ thống huấn luyện của thầy từng bước một nó có hiệu quả với tôi, cũng từng bước một. Tất cả những vấn đề mà tôi có thì thầy luôn luôn ở đó và giúp đỡ và đưa và hướng dẫn cho tôi rất nhiều để giải quyết được tất cả những cái điều đó. And what would you say to anybody that's watching this that's thinking about coming along? Because I think you might be there, but what would you say to anybody that's thinking of coming along to the Business Launchpad in Vietnam on August 1st and 2nd? Vậy thì tôi tin rằng là bạn cũng sẽ ở đó với tôi vào ngày mùng 1 tháng 8. Vậy thì bạn có điều gì để nói với những học viên và những các bạn
của bạn sẽ gặp vào ngày đó không? So I would say it's an absolute no-brainer. If you're looking to start a business or grow your business, you have to be there, because it's unimaginable what Alistair can do for your business. Đây là một lời đề nghị, đây là một lời đề nghị cực kỳ tuyệt vời mà các bạn không cần phải suy nghĩ. Giống như tôi sẽ không cần phải suy nghĩ nhiều, bởi vì tôi đảm bảo và tôi biết chắc chắn nếu như bạn đã sẵn sàng để tăng trưởng doanh nghiệp của mình thì đây chính là một cơ hội tuyệt vời. All right, good job, Ash. Thanks very much, man. We love you, man, and I can't wait to see you again. All right, give Ashley a massive round of applause. Chúng ta sẽ dành một tràng pháo tay thật lớn cho sự chia sẻ của Ashley. All right, okay, take it back to full screen. All right, listen, I'm helping so many people change their lives, and I'm coming to Vietnam, and I want to help you change your life. Hãy nghe này, tôi đã giúp rất nhiều các cuộc đời thay đổi rồi, và bây giờ tôi đã sẵn sàng để đến Việt Nam và sẽ cùng bạn thay đổi cuộc đời của mình. And I want to make what I do as accessible to everybody as best possible I can do. Và bây giờ tôi sẽ đưa ra những lời đề nghị mà tốt nhất để giúp các bạn tiến gần hơn và có thể So I'm going to do kết nối được với something. tôi tốt hơn. So I'm going to do something very crazy, because this is my first time coming out to Vietnam, and I want every single one of you to have no excuses to why you can't come. Ngay tại thời điểm này tôi sẽ đưa ra một hành động cực kỳ điên khùng, bởi vì sắp tới đây là lần đầu tiên tôi đến với Việt Nam, và những cái khóa học này tôi muốn đảm bảo rằng tất cả các bạn sẽ có mặt ở đó cùng với tôi, và các bạn sẽ không đưa ra bất kỳ một lý do gì để từ chối. And I'm going to be there on August the 1st and 2nd, and I want every single one of you to be there. So I'm going to do something very, very crazy, like seriously, very crazy for you. Ngày mùng 1 và ngày mùng 2 tháng 8 tôi sẽ ở đó, và tôi muốn gặp tất cả các bạn ở trong lớp này. Và ngay bây giờ tôi sẽ đưa ra một hành động cực kỳ điên rồ, cực kỳ điên rồ. But it's only going to be for the people that take action today. Nhưng điều này sẽ chỉ dành cho những ai đã sẵn sàng hành động vào ngày hôm nay. Not tomorrow, today. Không phải là ngày mai, mà là hôm nay. I know in business is about taking action. And if you take action, you will get results. And I know what I'm capable of. I know what I'm capable of. And I know I can help you. So if you're ready to take action today, ở trong doanh nghiệp thì các bạn biết đấy, khi các bạn đã bắt đầu hành động thì các bạn có thể nhìn thấy kết quả. Và tôi đã ở trong doanh nghiệp rất nhiều năm, tôi